Ở cái thời đại 4.0 này thì người người nhà nhà đều sở hữu cho mình một chiếc điện thoại thông minh. Vì sự tiện lợi của chiếc điện thoại, các app mua sắm trực tuyến đã được ra đời để phục vụ nhu cầu thiết yếu của nhân loại. Điều đó khiến tiền lương mỗi tháng của mọi nô lệ tư bản càng có lý do chính đáng để âm về số không mỗi khi có sale sập sàn. Bỗng một ngày đẹp trời, đài truyền hình chiếu đoạn quảng cáo về bộ đồ thể thao luôn vui tươi khiến dân tình trao đảo. Nó dần trở thành bộ đồ thể thao quốc dân, từ phụ nữ tới đàn ông, độc thân hay đã lập gia đình đều muốn sở hữu. Già trẻ, lớn bé, từ nông thôn đến thành thị đều sở hữu cho mình một chiếc áo khoác thể thao đắt tiền này. Hôm nay, giám đốc của bộ phận marketing nhãn hiệu lớn GoLive quyết định tung 100 bộ phiên bản giới hạn và sẽ ghi vào mỗi bộ đồ những con số từ 1 tới 100, chỉ có GoLive là độc quyền bán những bộ đồ này. Số 1 là 10 triệu won cứ thế số 2, số 3 và các số sau đó lần lượt giảm xuống 10.000 won mỗi khi số tăng lên. Vì thế số 100 sẽ được bán với giá 9 triệu won. Các quý tộc, tài phiệt trên khắp thế giới đồng loạt truy cập vào GoLive để mua bộ đồ hàng hiệu kia. Sau một thời gian chờ đợi thì cuối cùng chàng trai đeo kính đen kia cũng đã ngạo nghễ tranh được chiếc áo số 1. Anh ta là Kang Ji Sung đẹp trai, nhà giàu nứt đổ vách, sống ở một dinh thự xa hoa lộng lẫy ở nước ngoài. Người đàn ông có nghệ danh là Louis, anh được mệnh danh là ông hoàng mua sắm. Khi mà sinh ra thì anh không có gì áp lực bằng áp lực xài tiền, thì mua sắm là thứ giúp anh ta đỡ áp lực cuộc sống. Những món hàng sang xịn mịn mà anh sở hữu phải đổi bằng những ngày tháng thức đêm thâu đêm săn sập sàn. Bữa ăn sáng của anh ấy cũng phải có người cơm bưng nước rót, anh ta cố gắng ăn nhanh là cũng vì nể mặt chủ tịch là bà nội của mình. Vừa ăn xong anh muốn uống một ly cà phê muối, nào ngờ ông quản gia Kim lại cho anh uống thảo dược. Điều đó khiến Ji Sung liền phun ngay lập tức. Người dám chạy, kẻ dám đuổi theo, cả hai như mèo với chuột. Ji Sung vì bất cẩn mà đã té ngã, ông quản gia còn đè lên khiến cậu ấm liền chảy máu mũi. Việc này sau đó tới tay của chủ tịch, khiến bà rất lắng lo cho cục vàng của mình. Nhân lúc bà đang lo lắng, Ji Sung đã nghĩ ra một kế sách để giúp anh đi mua sắm. Thế là anh nhõng nhẽo với quản gia Kim rồi call video cho bà. Giờ chỉ có mua sắm thì anh đây mới nín thôi. Thế là được dịp hai người liền lên con siêu xe đắt tiền hết ga hết số để đi mua sắm. Đến cửa hàng trang sức đá quý, dường như những món đồ độc nhất đều phát sáng lấp la lấp lánh và gọi tên của Ji Sung. Cứ theo cái đà ấy, anh đi lên rồi đi xuống quét sạch hết những món đồ độc nhất của cửa tiệm. Chủ tiệm cũng rất vui vì có một vị khách tài năng như thế, nên anh cũng đã chế tác ra một chiếc quần xịp độc nhất dành cho anh. Bờ mông căng tròn phía sau sẽ có chữ ký tên của anh, còn phía trước còn được đính thêm 2 viên kim cương hàng hiệu. Mặt khác ở bên Đại Hàn Dân Quốc, bà chủ tịch đang bước vào tập đoàn của mình với vô số nhân viên phải khép nép cúi đầu chào. Vài người ở công ty bắt đầu kể nhau nghe về bà chủ tịch kính nể của họ. Chủ tịch của chúng ta đã có một cuộc đời rất khó khăn. Ở tuổi 42, bà đã mất chồng, người như là cả thế giới đối với bà. Ở tuổi 52, bà đã mất con trai và con dâu mà bà vô cùng yêu quý. Giờ máu mủ duy nhất của bà chính quý tử Ji Sung. Vì tin lời thầy bói trên núi bảo rằng bà có số sát tinh bạch hổ nên người nhà ở gần sẽ vì bà mà mất. Vì thế mà Ji Sung đã phải sống một cuộc sống xa hoa, lộng lẫy nhưng đầy sự cô đơn ở nước ngoài. Mọi người đang thắc mắc không biết cháu trai ấy đã lớn chưa, thì cô gái từ bên trong toilet đi ra tiết lộ. Cậu ta đã 25 tuổi và Louis cũng chính là cháu trai của chủ tịch. Bên này Ji Sung đang đọc sách chill chill cùng khuôn viên rộng 80 ha của mình thì được Maji gọi đến hỏi thăm. Được anh bắt máy, Maji liền hỏi về tình hình sức khỏe và thời tiết thế nào. Mà những giáo án này cô đã lặp lại rất nhiều lần khiến anh phát ngán. Và việc kết hôn với cô là điều anh đang rất không muốn. Anh lạnh lùng bảo rằng anh không thích cô một cách tuyệt tình, rồi lặng lẽ cúp máy. Mà cái nét gia trưởng, lạnh lùng, đanh đá này khiến Maji rất là ưng cái bụng. Ji Sung vào nhà mở một chương trình thực tế lên xem thì gặp được cô gái tên Go Bok, một cô gái với làn da bánh mật, chân chất thật thà. Ấy vậy mà nụ cười hồn nhiên của cô ấy qua màn hình TV đã khiến trái tim Ji Sung bị chững lại một nhịp. Anh chìm sâu vào nụ cười ấy. Quản gia dùng ánh mắt nhìn thấu hồng trần của mình. Ông thấy đây là phản ứng hiếm thấy đến từ cậu chủ. Ở nơi mà Go Bok ở chỉ là một căn nhà đơn sơ ở vùng núi hẻo lánh của Hàn Quốc. Cô sống cùng một người bà đã lớn tuổi cùng một đứa em, nhưng nó đã bỏ nhà lên thành thị xa hoa mà chưa quay lại. Ngôi nhà cô ở không có điện và thứ cô thèm muốn nhất là một chiếc tủ lạnh. Nghe cuộc sống khó khăn của Go Bok, Ji Sung liền muốn giúp đỡ nhưng liền bị quản gia nói đạo lý luân hồi, rất chi là nhức cái đầu. Tại công ty GoLive, anh giám đốc Jong Won chẳng ưng bản kế hoạch nào cả. Tuy nhiên chỉ có bản kế hoạch của Maji là anh có vẻ hơi ưng cái bụng. Ở trên ngọn núi khỉ ho có gáy, Go Bok cùng hai chú hàng xóm đã tìm được một cây sâm 50 năm tuổi. Hai người ra sức khuyên cô nên bán nó sẽ thu được một số tiền lớn. Nhưng Go Bok từ chối vì thứ quý giá này cô sẽ dành lấy cho người bà đang ốm của mình ở nhà. Cô vui vẻ đem thành quả mình đã tìm được ở khu rừng sâu về cho người bà của mình. Nhưng gọi mãi mà bà không trả lời, bà chỉ ngồi đó cùng đống rau còn đang nhặt lỡ. Lúc này Go Bok mới nhận ra người bà già yếu của mình đã rời khỏi thế gian này. Cô bật khóc rồi đỡ bà trên cánh tay của mình. Đôi khi chúng ta sẽ không biết được lần nào sẽ là lần cuối bên nhau. Trời sau đó cũng đổ cơn mưa nặng hạt, hòa theo tiếng mưa rơi trên mái nhà đó là tiếng khóc vô cùng buồn bã của Go Bok. Mặt khác tại dinh thự xa hoa của Ji Sung cũng đang có mưa rất to, dù vậy anh vẫn rất muốn đi dự sinh nhật của bạn. Nhưng quản gia liền ra sức ngăn cản và cho rằng cậu là cục vàng của chủ tịch và là người chủ tịch yêu thương nhất. Nghe lời này khiến anh nhớ lại khi còn nhỏ, anh đã khóc rất nhiều vì bản thân không có bố và mẹ. Dù sinh nhật bà có mua vô số đồ chơi đắt tiền, với đứa trẻ khác chắc đó chính là niềm vui.
Nhưng với Ji Sung thì chỉ mong ước rằng có bố và mẹ ăn cùng mình như bao người khác. Bà anh lúc ấy đã bật khóc khi nghe lời ước nguyện ấy. Nghĩ lại chuyện ấy, Ji Sung liền bước vào nhà không cố chấp nữa, vì anh không muốn để bà mình buồn. Em của Go Bok giờ đã làm dân tổ phóng đổ tim em, mà không hề biết rằng người bà của cậu ta đã vừa mất. Go Bok gái quê xinh đẹp và hiền lành, thấy bà lão kế bên đang đói bụng, cô vui vẻ nhường phần ăn của mình cho bà ấy. Trong lúc ăn, bà bị mắc nghẹn và nhờ cô đi mua nước dùng mình ở canteen. Go Bok không nghĩ ngợi gì mà vội vã đi mua giúp bà, nhưng khi quay lại thì hành lý và bà lão khi nãy đã biến mất trong lúc tàu dừng lại. Cô loay hoay hỏi từng người ở đó nhưng không một ai là quan tâm điều đó cả. Go Bok xuống tàu rồi ngồi một mình thẫn thờ với chai nước suối trên tay. Cô quyết định đi tìm cảnh sát để mong anh ta có thể giúp mình tìm lại đồ mất. Nhưng cô không có điện thoại nên dù có cố gắng nhưng cũng không đáng kể. Đang bất lực ngồi một mình ở nơi đợi tàu, bỗng Go Bok từ xa xa nhìn thấy một quý ông lịch lãm với độ uy tín khá cao. Sau khi cô đã check va bằng đôi mắt nhìn thấu hồng trần của mình, Go Bok quyết định đi tới và chặn đường anh ta, sau đó đem ra nhân sâm ngàn năm và bắt anh ta phải mua. Cô biết giá thật nó phải hơn 5 triệu won nhưng cô sẽ giảm giá còn 1 triệu won cho anh. Jong Won liền quát rằng cô bị điên khi giao bán củ sâm quý hiếm như thế vào lúc nửa đêm ở ga tàu. Anh ta định quay lưng rời đi thì Go Bok đọc đầy đủ họ và tên mình cho anh ta nghe. Thấy cô ta chân thành như thế, Jong Won liền đặt cọc 100.000 rồi đem nó kiểm tra, sau đó trả thêm. Để thêm độ uy tín, Go Bok muốn được biết tên anh ta và quyết sẽ đi tìm tận chân trời góc bể nếu anh không trả lại số tiền còn thiếu mình. Thấy cô không có điện thoại nên anh đành ghi giấy và đưa nó cho cô. Về đến nhà, tắm rửa sạch sẽ thơm tho, anh vẫn chưa biết bản thân mua về cái thứ dở hơi này làm gì. Nhưng cái tên Go Bok dường như đã in hẳn vào tâm trí của anh. Với 100.000 won ít ỏi, Go Bok lang thang trên phố cuối cùng cũng ghé chân vào nhà tắm hơi để tá túc tạm. Còn ở bên dinh thự xa hoa, tranh xả, Ji Sung lên đồ rồi lặng lẽ trốn ra khỏi nhà. Quản gia Kim nghe tiếng động lạ liền đi ra kiếm tìm. Ji Sung đã thành công mở được khóa cửa, ai ngờ còn có đó là khóa điện tử. Tiếng chuông phát lên, lần lượt mọi người trong nhà náo loạn. Ji Sung cứ thế nhảy thẳng xuống cửa sổ, rồi một mình chạy vào khu rừng hoang vắng. Hóa ra đó chỉ là giấc mơ của bà chủ tịch. Bà tỉnh dậy với cơn sốt rất cao, bà lo cho đứa cháu trai quý tử của mình rồi ngất lịm đi. Bà nhanh chóng được đưa vào bệnh viện với số những căn bệnh xấu trong người, bác sĩ mong gia đình nên chuẩn bị tinh thần. Sáng hôm sau, Ji Sung cũng nhận được tin và nhanh chóng đi lên chuyến bay hạng thương gia để quay về Hàn Quốc thăm bà mình. Sáng hôm sau, Go Bok đi phát tờ rơi với mong muốn sẽ tìm lại được người em trai bỏ đi của mình. Vô tình nhìn thấy một người ngủ bờ ngủ bụi nằm trên cầu thang, cứ tưởng đó là em trai Bok Nam. Go Bok vội vã chạy tới gọi dậy thì bất ngờ người đàn ông đẹp trai mặc chiếc áo giống em mình, đó lại chính là Ji Sung. Go Bok liền đi tới đối chất, cho rằng bộ đồ mà anh ta đang mặc chính là của em trai mình, trong khi em cô chỉ mặc dép một còn cái áo kia là hàng độc nhất vô nhị. Cả hai sau đó đi tới đồn cảnh sát và Ji Sung không thể lấy được dấu vân tay vì không có đăng ký. Anh ấy đã mất hết ký ức của mình và chẳng nhớ gì cả. Cảnh sát nói cho cô biết bộ đồ đó là đồ thể thao quốc dân, nhưng Bok Son liền phản bác vì chiếc áo của em cô có mũi khâu và chiếc áo mà Ji Sung mặc cũng như thế. Dù đã đưa ảnh em trai cho anh ta xem nhưng Ji Sung vẫn không nhớ gì cả. Thấy anh ta là manh mối duy nhất để cô tìm thấy em mình, Bok Son quyết định bao nuôi Ji Sung trong thời gian anh ta nhớ lại. Trên đường đi họ thấy một chiếc xe đã bị cháy khét đen thùi lùi. Bên này bà chủ tịch cầm di vật cuối cùng của Ji Sung là chiếc đồng hồ rồi khóc một cách đầy đau khổ, sau đó thì ngất đi. Đâu biết rằng cháu trai bà vẫn còn rất ổn và khỏe, giờ đây gặp gì anh cũng muốn ăn. Bánh mì trứng ven đường, đi ngang nhìn thấy thì anh cũng xin ngay một cái ăn đáo để. Go Bok cũng chỉ đành lực bất tòng tâm mà trả tiền. Sau đó cô đi tới chỗ làm và bắt anh ngồi chờ. Ji Sung cũng ngoan ngoãn nghe theo, vô tình ngửi thấy mùi cà phê thoang thoảng khiến anh không thể cưỡng lại. Cứ thế anh bị bảo vệ lôi ra ngoài đường vì bị tố cáo là tên hai tên. Lúc sau Bok Siêu cũng làm xong việc rồi đi ra đón anh, còn gia đình Ji Sung lúc này đang buồn bã làm tang lễ cho anh. Misa khóc cạn nước mắt vì sự ra đi đột ngột của cờ rút mình, khiến Jong Won thắc mắc là họ thân nhau dữ lắm hay sao. Ji Sung sau khi đi rửa những vết bẩn bám trên gương mặt điển trai mình thì con người anh như tỏa ra vùng hào quang rực rỡ. Thế là cả hai cùng nhau vui đùa, thích thú trải nghiệm hết cả phòng tắm này một cách vui vẻ. Tối đó Ji Sung móc méo với Bok Siêu và mong cô hãy ở bên anh tới lúc anh có thể nhớ lại mọi thứ. Cả hai cứ thế giữ trạng thái đó rồi chìm sâu vào giấc mộng. Misa ở nhà sau khi khóc cạn cả nước mắt vì sự ra đi của Ji Sung, khiến cô không thể trở thành phu nhân tập đoàn Gold. Nhưng rồi bất chợt cô nhận ra, khi không còn Ji Sung thì tập đoàn sẽ do bố cô đảm nhiệm vì ông ấy chính là giám đốc của nơi này. Sáng đến Bok Siêu đã đưa anh một số tiền để anh có thể sinh tồn nơi này trong lúc chờ cô đi làm về. Còn Misa thì khi đến công ty với một trạng thái tươi không cần tưới, khiến Jong Won cũng thấy ngại dùng cô ta. Khi mà hôm vừa khóc đáo khóc để, nay có thể tươi cười rạng rỡ như thế rồi. Nghe lời nói này, Misa liền chấn chỉnh lại trạng thái của mình, rồi dặn anh đừng tiết lộ danh phận của mình cho mọi người biết. Ji Sung mua cà phê nhưng toàn giá đắt đỏ nên anh quyết định mua ly rẻ nhất. Làm một ngụm cảm giác khiến anh đạt cực khoái, thế là anh dùng tiền thưởng thức 5-6 cốc liên tục cho đã cái nư. Sau đó thiên thời địa lợi nhân hòa, khiến anh đi nằm thôi thì tiền nó cũng tự đến. Bà của Ji Sung ngày càng ốm yếu và mất đi sức sống vì sự ra đi đột ngột của cháu trai bà. Sau khi Bok Siêu làm về thì vô tình thấy anh bị bóc phốt khiến cô hốt hoảng đi lại giải vây.
Ji Sung chỉ nhặt được 50.000 won nhưng ả khốn kia đòi tận 100.000, dù không có tiền Bok Siêu cũng đành cắn răng mà đưa cho ả, để mọi chuyện không diễn biến đi quá xa. Tối đó vì bị đuổi khỏi nhà tắm nên cả hai chỉ đành thưởng thức món đặc sản sinh viên và ăn rất là ngon lành. Ông bố của Jong Won ở nhà mở tủ lạnh ra thì thấy nhân sâm rừng, khiến ông thắc mắc không biết nó là thật hay giả. Còn Bok Siêu trong lúc ăn mì thì bắt gặp bà lão đã cõng mất đồ và tiền của cô đi. Cứ thế cô bức tốc chạy hết sức bình sinh để đuổi theo bà ấy. Cuộc rượt đuổi quá nhanh quá nguy hiểm, cuối cùng sau mọi cố gắng cô đã bắt được bà ấy lại. Sau đó cô còn tận tâm chăm sóc kẻ trộm của mình vì bà ấy bị thương. Bà ấy cũng vì bất đắc dĩ mới trộm tiền, thấy hoàn cảnh bà như thế cô cũng không làm quá vấn đề lên mà chỉ xin bà đổi cái váy. Ji Sung bên này thì bị ba nữ sinh cấp 3 hăm dọa mua đồ cho họ, rồi bị họ bắt đi đâu đó. Sau đó anh bị bắt lên ngọn núi gần đó để kiểm tra xem có tiền hay không. Cái kết là bị những học sinh này đánh cho lên bờ xuống ruộng. Trong lúc bị đánh anh dường như nhớ lại điều gì đó. Bok Siêu đi tìm anh thì cuối cùng cũng đã tìm thấy. Cô lao tới đối chất với lũ học sinh láo cá này. Thế là một mình Bok Siêu cứ như sư tử một mình cân ba, với cái kết là máu mũi cùng đầu tóc lấm lem. Đã vậy còn bị cõm hết sạch sành xanh tiền bạc. Ji Sung đem đồng xu cuối cùng đưa cho Bok Siêu gọi cho người mua sâm quý hiếm của cô. Nhưng niềm tin của cô dường như đã bị lãng quên, dù có gọi rất nhiều cuộc thì vẫn không thấy phản hồi. Thế là cả hai cùng nhau đi dạo đến tận gần sáng, rồi Bok Siêu cũng đi tới công ty làm việc. Ji Sung vì quá buồn ngủ nên đã được cô dẫn vào toilet, dù vậy anh vẫn ngủ rất là say mê. Jong Won thì bị Tào Tháo rượt vào sáng sớm, nhờ đó anh đã vô tình bắt gặp Ji Sung và hỏi anh làm ở bộ phận nào. Thế là một người dám chạy thì một người dám đuổi. Ji Sung đi vào thang máy, nhưng vì hôi hám và có người nhận ra anh là tên Tai Hen hôm trước nên liền bị đuổi ra. Còn Misa nhìn gương mặt anh thì dường như đã nhận ra sự quen thuộc, cô vội vã chạy theo. Nhờ có Bok Siêu mà Ji Sung cũng thoát nạn. Bok Siêu sau đó đến tìm cô quản lý làm cùng, thế là cô ấy cũng vui vẻ dẫn cô đi tìm nhà trọ để ở. Sau một quãng đường dài đi bộ thì cả hai cũng tới nơi, một căn nhà rộng rãi, giá lại rẻ mà lại không cần tiền cọc. Nhưng Bok Siêu nhận ra có một mùi gì đó lạ lắm, nhà không có điều hòa nhưng mà lại có cảm giác khiến người ta nổi da gà. Chị ấy sau khi giới thiệu xong căn nhà thì vội rời đi. Bà chủ nhà đi ra cảm ơn khi biết tin đã cho thuê được nhà, khi mà ngôi nhà đó không chỉ có một mà tận 3 người đã quy y ở đó. Jong U ở nhà ngồi buồn bã chờ cuộc gọi đến từ Bok Siêu, anh đã sửa xong điện thoại nhưng mọi cuộc gọi đều bị mất. Bỗng ba mẹ anh ta về nhà và khen anh tìm được nhân sâm quý hiếm và họ đã bán được 5 triệu won để tiêu. Thấy sự việc như vậy anh vội vã giận dỗi mà bỏ đi. Thói quen ngủ tranh xả của Ji Sung cũng thay đổi hoàn toàn, chỉ với một tờ báo, đắp còn không kín chân. Mưa thì tự biết vào mái hiên mà trú, dù khổ cực nhưng ngủ rất ngon lành. Trong lúc cơn mưa đang rơi nặng hạt thì bên dưới có một người đàn ông nào đó đang quan sát họ. Sáng sớm khi đi làm Bok Siêu đã để lại một số ít tiền lại cho Ji Sung. Dù trời mưa khá to nhưng Bok Siêu vẫn rất chăm chỉ. Cô đi nhầm tuyến xe buýt, hầu bao thì đã hết ngân lượng nên cô đành chạy bộ về để đi làm. Cơ thể cô rệu rã lau sàn nhưng lại còn bị chủ quát nặng lời. Bất ngờ người ấy chính là Jong Won, người đã mua nhân sâm của cô. Sau đó cả hai có lời qua tiếng lại, khiến Jong Won vô tình đẩy cô ngã xuống rồi bất tỉnh nhân sự. Còn Ji Sung ở nhà thì được một anh hàng xóm sống ở dưới tầng của mình dẫn đi vi vu khám phá khu họ sống này. Cô quản lý cũng tới bệnh viện thăm Bok Siêu, vô tình gặp được giám đốc điều hành. Thế là cả hai cùng nhau ngồi quán cà phê để trò chuyện. Cô ấy kể những thứ Bok Siêu đã phải trải qua, cả về việc tên lừa đảo củ nhân sâm 5 triệu won của cô ấy nữa. Cảm giác hơi chột dạ khiến Jong Won hét toáng lên. Có ai lừa đảo gì đâu chứ, đâu có ai lừa đâu. Vào phòng thăm bệnh, trong túi là chiếc giày cũ kỹ mà cô đang mang rất nhiều lần. Khi cô vừa tỉnh lại, anh trấn tỉnh tinh thần, sau đó liền lấy trong túi ra 4 triệu won gửi lại cho cô. 1 triệu won còn lại anh xem như đó là phí trung gian. Và từ giờ anh muốn cô gọi là ân nhân nhân sâm. Và thứ hai này cô sẽ được chuyển tới phòng kế hoạch sản phẩm để làm việc. Anh dặn cô nên ăn nhiều thịt vào vì cô ngất đi vì thiếu dinh dưỡng. Tối đó về nhà, Bok Siêu vui vẻ mua bánh kép và khoe số tiền cô đã lấy được từ ân nhân nhân sâm. Ji Sung ngồi ăn vội vã bên ngoài rồi dẫn cô vào nhà bắt giúp mình con vật nhiều chân. Hóa ra nó chỉ là con rết. Bok Siêu dùng hai tay rồi dễ dàng lấy nó để ra ngoài. Nhìn nụ cười của cô, Ji Sung cảm giác như là ánh sáng soi sáng cả bầu trời đêm. Anh bỗng nhớ được điều gì đó trong đầu. Vào ngày cuối tuần, với số tiền mới có được từ việc bán nhân sâm, Bok Siêu dẫn anh đi ăn, rồi đi mua đồ hết sảy con bà Bảy. Vừa ăn xong thì anh liền rủ cô đi mua quần áo mới. Anh đây tuy không có tiền nhưng lòng tự trọng là có. Rồi nói bâng quơ về bộ đồ pha ke mà anh đang mặc cho cô nghe, khiến cô không hiểu gì cả. Thế là cô cùng anh đi mua sắm những bộ cánh mới. Mua xong Bok Siêu còn được anh gợi ý mua điện thoại thì có thể dễ dàng định vị được em trai. Cả hai liền hào hứng đi tiêu tiền, kết quả là xách một đống đồ về. Anh hàng xóm vô công rồi nghề cũng đi ra chào hỏi rồi giúp họ một tay. Sau đó anh ta còn dẫn họ đi mua đồ với giáo án ghi địa chỉ và ship về tận nơi, khiến cả hai ngơ mắt nhìn nhau. Bok Siêu hào hứng cầm điện thoại đến xin số anh cảnh sát hôm trước. Nào ngờ thứ anh ta cần là số điện thoại của Bok Nam thì mới có khả năng tìm thấy người. Ở nhà Bok Siêu cũng đã mua một tấm màn chắn làm hai, vì dù sao nam nữ cũng phải thụ thụ bất thân. Trong lúc giặt đồ, Bok Siêu thấy một chiếc quần lót đính kim cương. Đã vậy còn có in chữ Louis ở bờ mông căng tròn. Cả bọn liền nghĩ có lẽ đây chính là tên của anh lúc còn trí nhớ. Tối đó tại gia đình của Maji, cô ta bảo rằng mình thấy một người ăn xin trong công ty rất giống Louis.
Nghe lời này khiến ông bố liền nhớ lại, trước đó ông đã đưa anh ấy chiếc xe của mình, sau đó ra lệnh cho thuộc hạ dùng xe tông nát chiếc xe đó đi. Tối đó mọi người vui vẻ ăn thịt chiên, dĩ nhiên In Seong kẻ không có việc làm cũng ở đây ăn trực. Bok Siêu chia sẻ ngày mai mình sẽ đi làm ở phòng kế hoạch khiến cả hai người kia bất ngờ. In Seong còn vẽ giáo án rằng họ làm vậy là để họ đuổi cô, các kiểu con đà điểu. Nhưng theo ý Ji Sung thì họ có thể đuổi ngay chứ làm vòng vòng vậy làm chi. Đang trò chuyện xà lơ thì mẹ của In Seong cũng ghé chơi. Không cần ai mời, bà tự nhiên như ở nhà thích thú gắp đáo gắp để bỏ vào miệng. Ji Sung chặn lại để chừa thịt cho Bok Siêu nhưng vẫn không thể cản chiếc miệng háu ăn và đôi tay thoăn thoắt của bà ấy. Chén no nê, hai mẹ con vui vẻ đi về. Về tới nhà In Seong còn kể mẹ mình rằng hai đứa đó rất ngớ ngẩn, nhưng nhìn lại anh cũng đâu có khá khẩm hơn là bao. 10 năm thi công chức không thể đậu, giờ đây chỉ có ở nhà ăn trực chứ cũng chẳng thể kiếm việc gì làm. Trên tầng cả hai đã dọn dẹp xong và chuẩn bị chìm vào giấc ngủ. Ji Sung hứa với Bok Siêu khi mình nhớ lại chắc chắn sẽ tìm lại được đứa em thất lạc của cô. Sáng đến, Bok Siêu diện một chiếc váy cũ kỹ trông rất lỗi thời. Ji Sung đuổi theo rồi dùng chiếc khăn tiêu quấn thành một bông hoa gắn vào cổ áo cô để tô thêm điểm nhấn. Bok Siêu nhanh chóng được giới thiệu nơi làm việc mới, mọi thứ về công nghệ. Jong Won đứng ngoài quan sát, thấy sự bất bình anh liền vào gọi cô đi mua đồ uống giúp mình. Mọi người liền order ti tỉ những thức uống lạ lẫm với Bok Siêu. Thế là Maji tình nguyện đi cùng với cô để mua đồ uống cho mọi người. Nhìn nhan sắc của Maji cũng khiến Bok Siêu bị hút hồn vào đó. Giờ ăn chưa đến, anh In Seong liền ghé chơi với chiếc muỗng trên tay để ăn trực. Anh ta còn gợi ý cho Ji Sung mua một số thứ vật dụng cần thiết bằng chiếc điện thoại thông minh. Nhìn da rẻ của Ji Sung, anh ta suy đoán chắc chắn Louis chính là con trai trong gia đình quý tộc. Jong Won đi mua đồ thì thấy một chiếc giày cao gót rất đẹp. Anh đi lại xem nó thì nhớ tới đôi giày cũ kỹ của Bok Siêu đang mang rồi mặt nhăn nhó thở dài. Hôm sau In Seong nảy ra một ý tưởng, đó là lập công ty trách nhiệm hữu hạn 2 thành viên để tìm em trai giúp Bok Siêu. Với chi phí 30.000 won mỗi ngày cho việc tìm kiếm, anh ta hào hứng mua món bà mẹ mình thích để mời bà ăn, rồi bốc phét rằng mình làm trong lĩnh vực kinh tế sáng tạo. Rồi hai anh chàng đi in hình em trai của Bok Siêu lên tờ rơi rồi đi phân phát nó cho mọi người. Xong việc cả hai cùng nhau ghé chợ đồ cũ để mua một số đồ linh tinh. Với tài năng của Ji Sung, chỉ vỏn vẹn 10.000 won anh đã có thể cho hai người hai bộ outfit hoàn chỉnh từ đầu tới chân. Bỗng cậu phát hiện một món đồ chơi cũ, khi nghe âm thanh từ nó đã khiến ký ức cũ trong đầu cậu quay về. Cảnh tượng ập tới một cách bất ngờ khiến cậu đau đầu, rồi sốt cao. Hôm sau khi tỉnh lại, Ji Sung bắt được một cuộc gọi lạ. Họ bảo sẽ tìm chứng minh lại cho cậu, vì mất ký ức nên cậu cũng chẳng biết tên mình là gì. Thế là cậu nghe theo lời bọn chúng và chuyển hết số tiền còn lại trong tài khoản theo lời họ. Vì biết mình đã bị lừa nên Ji Sung đã không dám về nhà. Bok Siêu vì lo lắng nên đã chạy tìm, may mắn đã gặp lại anh. Số tiền anh cho anh tiêu xài, mua đồ cứ thế đã bị người ta lừa sạch sành xanh. Anh cũng chỉ biết xin lỗi để làm hòa. Bok Siêu cũng đành bất lực thở dài rồi dẫn anh về nhà cùng. Bụng đói meo dù mất liêm sỉ một tí nhưng Ji Sung vẫn lom rom bước vào nhà rồi ăn lấy ăn để. Bok Siêu thấy hàng hóa chất đầy đống thì lập tức phát hỏa, đi lại mở từng hộp ra kiểm tra. Đầu tiên là một chiếc áo thun mới tinh với lý do là áo anh mới thủng một lỗ ở khuỷu tay. Món hàng thứ hai là một máy cạo râu, đó là nhu cầu thiết yếu của đàn ông. Một chiếc đồng hồ vì anh bắt đầu để ý đến khái niệm thời gian. Một chiếc thắt lưng vì quần anh dạo này hụt tụt, có lẽ là đã sụt cân. Một chiếc tai nghe nhạc, nếu tâm trí được thư giãn thì ký ức có thể được trở lại. Nhận thấy Bok Siêu sẽ nổi trận lôi đình, anh liền 3 chân 4 cẳng chạy thẳng ra ngoài, rồi đi thẳng xuống nhà của In Seong để ăn ké, lấp đầy chiếc bụng đói của mình. Mẹ của In Seong cảm thấy bất bình cho Bok Siêu khi lúc nào cũng phải lo cho Louis đó. Bà nghĩ nếu theo đà này thì sẽ còn lo anh ta tới khi đầu bạc răng long. Kẻ lau nhà, người nằm lướt iPad với ước mơ sẽ mua căn hộ. Còn bên dưới con trai bà cũng vẽ cho Ji Sung giáo án Bok Siêu sẽ ngày càng cảm giảm và hung dữ. Bỗng anh ta mở TV lên là giám đốc của tập đoàn Gold đang được phỏng vấn. Nhưng nhìn mặt của ông ta thì Ji Sung có một cảm giác gì đó quen thuộc đến lạ lùng. Bok Siêu đến gặp anh cảnh sát kể cho anh nghe về vụ lừa tiền qua mạng và được anh ấy mời một phần chè ngọt. Thế là cô xin thêm một phần đem về để mang cho Ji Sung. Anh cũng rất muốn ăn, nhưng vừa bị cô cà khịa một tí đã động tới lòng tự ái rồi buông thìa úp mặt xin lỗi. Tại gia đình nhà Miza, nghe mẹ mình nói đem bỏ ít đồ mình mặc không vừa, cô ta liền xin lại với ý đồ gì đó. Bok Siêu thì được Jong Won ra lệnh chuẩn bị một sản phẩm cho mùa thu sắp tới dành cho công ty. Vào văn phòng, Miza đã đem tới một túi đồ to tướng dành cho Bok Siêu. Bok Siêu thấy vậy liền mong cô ta có thể giúp mình vào sản phẩm cho mùa thu sắp tới. Ji Sung lúc này đang ở trung tâm thương mại Gold để đi phát tờ rơi. Anh đi vào nhãn hiệu đã tặng mình quần lót khắc tên Louis và hỏi về nguyên nhân hình thành của nó. Cô nhân viên liền bảo nhãn hàng mình không có thứ đó, thế là anh vô tư cởi lộ quần lót của mình cho cô ta xem. Nhân viên nhanh chóng chạy đến gọi điện cho bảo vệ và gọi anh là biến thái. Từ lúc nào đó, anh không còn là quý tử cao cao tại thượng ngày nào nữa. Bỗng bất ngờ bà mẹ Miza bắt gặp anh, bà liền hoảng hốt hét lớn và cho rằng chắc chắn đó là Louis. May anh In Seong đã quay lại kịp thời kéo Ji Sung ra khỏi rắc rối. Bok Siêu háo hức khi nghe Ji Sung đang ở ngay công ty của mình. Cô bảo mọi người ra trước còn cô sẽ ăn cùng bạn mình. Jong Won cũng dõi theo sau, bất ngờ ra ngoài gặp Ji Sung. Anh nhớ lại cậu ta chính là người mà mình gặp trong toilet hôm trước. Ji Sung thấy anh ta lắm lời thì liền rời đi. Ông giám đốc trên xe thấy Louis như hồn siêu phách lạc nhanh chóng đi xuống hỏi tình hình. Ông ta hẹn tên cấp dưới ra hỏi về vụ của Louis
và cho rằng có lẽ Jong Won đã biết mọi chuyện ông ta làm. Ông ra lệnh cho cấp dưới từ giờ hãy theo dõi hành tung của cậu ta. Sau đó ông bảo vợ mình đi Busan xem tình hình của mẹ. In Seong vì Bok Sil nên cũng vâng lời phục vụ Ji Sung từ A tới Ớ, thậm chí ngồi che nắng cho anh ta ngủ như một người hầu chính hiệu. Bok Sil sau một ngày làm việc về nhìn thấy cảnh trong nhà cũng chỉ biết thở dài. Cô vừa rửa chén rồi dọn dẹp. Cô cay cú khi anh tiêu xài rất hoang phí. Nhưng tại sao anh lại đẹp trai như thế? Vì đẹp trai nên cô bỏ qua cho anh lần này. Quả là nhan sắc quyết định ý thức mà. Ji Sung sau đó cũng tập tành rửa chén nhưng mà phong thái nó lạ lắm. Nhìn thấy sự cố gắng của anh, Bok Sil hứa mỗi lần rửa sẽ cho anh 500 won tiêu xài. Mẹ của Miza tại nhà của bà chủ tịch, bà ta đang tìm kiếm thứ gì đó. Quản gia thấy có điều bất thường và tiếng động lạ nên nhanh chóng đi tìm bà ấy. Nhìn thoáng qua ông ấy đã biết nơi này đã mất những thứ gì. Ba mẹ Jong Won đi về thì thấy một đôi giày cao gót rất đẹp và thử vào chân mình không vừa, nên liền rất vui khi có lẽ thằng con quý tử đã có cô gái mình thích. Chuyển cảnh bên này, Ji Sung được giao nhiệm vụ bóc 20 kg tỏi với tiền lương rất hậu hĩnh. Dù rất khó chịu nhưng anh vẫn phải cam chịu mà ngồi bóc với nước mắt nước mũi dâng trào. Thế là anh liền đặt hàng về một chiếc kính để làm việc, cùng đó là một chiếc máy massage cổ để tận hưởng giấc ngủ nồng. Bok Sil hoảng hốt khi thấy tài khoản lại bị trừ tiền vì anh báo này. Cô chỉ biết năn nỉ anh đừng nên xài tiền hoang phí và phải hiểu cho hoàn cảnh của họ bây giờ. Cả hai ra ngoài uống trà hàn thuyên. Ji Sung muốn nghe cô kể về việc làm ở công ty của mình. Cô bảo mình đang làm không được tốt. Nghe vậy anh liền gợi ý cho cô bản kế hoạch vào sự kiện mùa thu này là chai đựng nước. Với ý tưởng sáng tạo của anh, sáng đến cô đã hào hứng kể hết bản kế hoạch này cho Miza nghe. Cô ta lộ vẻ mặt trầm trồ với sáng kiến này, thế là tối đó cô ta một mình ở văn phòng liền bày mưu tính kế điều gì đó. Sáng hôm sau vào lúc họp, Miza tự tin đi lên thuyết trình về bản kế hoạch mà Bok Sil nói với cô vào hôm trước với tất cả mọi người. Thế là cô đã được giám đốc khen vì bản kế hoạch tuyệt vời này, nhưng anh cũng nhìn qua thái độ mà Bok Sil đang thể hiện. Khi có người hỏi đến Bok Sil, Miza liền lên tiếng dùm rằng cô ấy cũng hỗ trợ cô rất nhiều. Tối đó Miza mời tất cả mọi người ở văn phòng đi ăn để chúc mừng. Bok Sil cay cú đi vào toilet rửa mặt và nhận được lời cảm ơn một cách tráo trợn lương tâm. Sau đó trời thì đổ mưa lớn, Bok Sil cứ thế đi xe buýt về trong trạng thái buồn bã. Vừa về tới trạm, bất ngờ Ji Sung đã ở đây cầm ô chờ cô. Thấy nụ cười tươi không cần tưới của anh giữa cơn mưa nặng hạt, khiến Bok Sil vỡ òa cảm xúc sau một ngày đầy lâm ly bi đát. Sáng Ji Sung đã dậy từ sớm để làm khô giày giúp Bok Sil để cô có thể đi làm khiến cô rất vui. Vào văn phòng thì có một hộp quà to bự nằm trên bàn, không lòng vòng cô như Hải Phòng, trực tiếp cầm và đem nó đi ném vào thùng rác vì nghĩ rằng đó là của khốn nạn kia. Trước đó trong lúc đi làm về muộn, anh đã vô tình thấy bản kế hoạch của cô trên bàn. Jong Won đi tới ngăn cản cô lại và bảo đó là món quà anh dành cho cô khi thấy cô rất suy. Anh mong cô hãy mang nó và làm việc thật chăm chỉ. Với đôi giày mới, cô vui vẻ tung tăng trên phố. Còn hiệu ứng từ bình đựng nước Goldline cũng được đông đảo dân chúng ủng hộ khắp mọi nơi. Quản gia Kim ở nhà tìm máy massage rồi ông lướt xem review đánh giá, vô tình thấy được một bình luận đập vào mắt mình. Khi người đó có biệt danh là ông Hoàng mua sắm Louis, trời lúc nãy mưa rất to, Bok Sil đã bị cảm nặng. Theo lời anh In Seong, In Sung đã một mình đi trong cơn mưa to để mua thuốc và tận tình chăm sóc cô bạn cùng phòng mình. Sáng hôm sau, mẹ của In Seong cũng nấu một nồi cháo to bự để mong Bok Sil mau khỏi bệnh. Nhưng khi anh ta đem lên thì cô ấy đã đi làm mất. Tên cấp dưới của giám đốc sau khi đem răng của Ji Sung đi xét nghiệm thì nhận được kết quả là không khớp với cái xác đã mất trong xe. Ngay lúc ông ta vừa nghe điện thoại xong thì trước mắt ông ta Louis cũng từ từ bước tới đối mặt với ông ấy. Bok Sil vì sốt nặng nên giám đốc cũng cho cô về sớm. Ji Sung cũng đến đây để đón cô, sau đó cô liền kéo anh đi khỏi giám đốc Beck để khỏi gây thêm chuyện, cho rằng đầu óc anh rung rinh không được bình thường. Khi về, Ji Sung tay trong tay cùng cô đi ngang qua cô đồng nghiệp, thấy tin này quá chuẩn, cô liền quay về văn phòng đồn cho mọi người cùng hóng. Jong Won vì nghe cả hai có thể sống cùng nhau nên cũng nhanh chóng tới nhà của Bok Sil để hỏi thăm cô. Vô tình lúc anh mở cửa vào là lúc cháo đổ lên người Ji Sung, khiến khung cảnh anh ta bắt gặp rất chi là tà ma ngoại đạo. Sau đó Ji Sung xuống nhà của In Seong thì bị hai mẹ con nhà này khen anh giám đốc đủ lời, nghe mà khiến anh dỗi. Bên trên tầng thượng, Jong Won tỏ vẻ bất bình khi nghe Bok Sil đang kêu mang Ji Sung, một kẻ vô gia cư và mất trí nhớ. Sau đó anh mời Ji Sung đi uống một đống ly cà phê, rồi ngỏ ý mời anh về nhà mình sống cùng. Ji Sung thở dài, anh thích tôi nhưng tiếc thay anh không phải gu. Thấy Ji Sung có vẻ không hứng thú, nên anh ta liền flex ngôi nhà mình rộng 190 m², 3 phòng ngủ, thực phẩm trong tủ lạnh đều Fuji. Ji Sung nhìn anh và thấy anh đúng là hết thuốc chữa, rồi quay lưng rời đi. Tại Busan, hai người quản gia cứ sơ hở là đấu đá nhau trong từng câu chữ, thế là cô quản gia cũng mời ông anh Kim ra bãi biển. Cô cầm cây gậy trên tay và cảnh cáo ông ta không nên sơ hở là nhảy vào họng của mình. Ji Sung kể cho anh hai báo biết rằng khi nãy anh giám đốc kia ngỏ lời mời anh về ở chung, có lẽ thích mình hay gì rồi. In Seong liền khai sáng tâm trí cho cậu, bảo cậu ngốc khi mà tên giám đốc đó đang thích Bok Sil và cảm thấy thương cho Bok Sil không biết kiếp trước phạm tội gì mà giờ phải khổ cực như vậy. Tên tay sai của giám đốc Beck đến nhà Bok Sil theo dõi, rồi đưa cho mẹ In Seong một số tiền lớn để mua thông tin. Tiền vào thì lời ra. Thế là mọi thông tin hắn nghe ngóng được đều về bẩm báo lại với ông giám đốc về mối quan hệ bùng binh của ba người bọn họ. Tối đến, Ji Sung kể cho cô nghe về việc giám đốc cha có lẽ đang thích cô. Cô liền ngồi bật dậy rồi bảo rằng sẽ không cho người bảo hộ buồn được.
vì cô biết anh là người bảo vệ cô vào đêm qua. Trong cuộc đời này cô sợ nhất là tiếng sét. Trong một ngày sấm sét và mưa rông, một trận lở đất đã cướp đi sinh mạng của ba và mẹ cô. Cô đã chứng kiến tất cả và từ lúc đó cứ mỗi khi có sấm sét cô sẽ không ngủ được. Nghe lời bộc bạch của cô, anh liền nắm lấy tay và mong cô đừng để bị ốm nữa. Sáng hôm sau, vì overthinking việc nam nữ ở cùng nhau của Bok Siêu nên giám đốc Cha đã không ngủ được. Sau đó rủ thêm cô đi cùng tới Busan để dự hội thảo. Khi tới nơi anh cùng Miza đi vào, dặn Bok Siêu hãy đi dạo biển chill chill. Bên này quản gia Kim được cô quản gia đưa cho hột gà để lăn mắt, trong khi cô cũng không làm gì cả mà ông ấy tự ngã sấp mặt. Nghe tin Bok Siêu đang ở Busan không về, Ji Sung cùng In Seong nhanh chóng đi tới đây để tìm cô. Không biết đây là nơi nào nên cô liền đi lại hỏi người bà kế bên và biết đây là đảo Jongbek. Vô tình người bà này cũng chính là bà của Ji Sung. Ông giám đốc Beck nghe tin Ji Sung cũng ở đây nên đã tức tốc đi tới rồi đẩy bà chủ tịch vội đi nơi khác. Khi Ji Sung tới nơi thì anh và người bà của mình đã vô tình lướt qua nhau. Ở trung tâm mua sắm, mẹ của Jong Won với mẹ Maji vô tình bắt gặp nhau với bộ đồ y như nhau. Cảm thấy là duyên trời định nên hai bà đã quyết định làm bạn trò chuyện với nhau. Bên này giám đốc Beck liên tục chuốc say Jong Won để khiến anh ta không nói năng lung tung, vì ông ta đang là người có tật giật mình. Quản gia Kim đi tới nói cho bà chủ tịch biết mình đã thấy một số bình luận trên internet với biệt danh ông Hoàng mua sắm Louis. Ông giám đốc Beck liền tìm cách đánh lái qua chuyện khác để không bàn tới việc này nữa. Sau đó ông ta đi gặp riêng quản gia Heo rồi bàn về vấn đề gì đó. Bộ ba Ji Sung cùng nhau đi chợ đêm rồi khám phá mọi thứ ở đây. Sau đó họ đi ra ngoài ngắm biển rồi cùng nhau chụp những tấm ảnh lưu niệm. Trong lúc ngồi ngắm biển, Ji Sung vô tình nói được giọng Busan và thấy khung cảnh này rất thân thuộc với mình. Ji Sung liền lấy ra cuốn sổ ký ức để ghi chú lại những điều này. Bok Siêu thì rất vui vì đây là lần đầu tiên cô có thể được nhìn vào hóng gió biển. Lúc này một cậu bé vui đùa cùng gia đình trên biển, khiến đầu Ji Sung nhớ về ký ức gia đình của mình. Những mảnh ký ức đó cứ thế vùi dập vào trong đầu cậu, khiến cậu ngất xuống nền cát. Anh ôm lấy cô, hai hàng lệ rơi xuống. Bok Siêu đã thắp sáng và giải thoát nỗi sợ đêm tối của tôi. Hôm sau khi trở về làm việc, Bok Siêu đã có một bài thuyết trình đầy thuyết phục về Busan. Cô đã được giám đốc Cha khen ngợi, rồi anh quyết định gia hạn hợp đồng thêm 1 năm dành cho cô. Miza nghe điều này liền thấy vô lý ra ngoài phản đối, cho rằng anh quyết định hấp tấp. Jong Won liền nói một câu ẩn dụ khiến cô ta nghĩ suy rất nhiều. Bok Siêu có tài năng bẩm sinh là tạo dựng câu chuyện, dù đối tượng chỉ là một chai nước. Cô biết rõ điều đó phải không Maji? Tối về, cô vui vẻ kể cho Ji Sung nghe về việc mình đã được gia hạn hợp đồng. Cả hai tung tăng nhảy múa trên những nấc thang. Anh In Seong lên nghe việc này thì liền nhập hội. Cả ba cùng nhau đi ăn thịt nướng để chúc mừng. Sau đó In Seong liền gợi ý dẫn cả ba đi tạo kiểu tóc để ăn mừng chiến thắng này. Sau khi cắt xong thì kiểu tóc của cả ba nó lạ lắm. Quản gia Kim vẫn hết lòng để đi tìm cậu chủ mình về. Sáng đến Miza đã bất ngờ về mái tóc bờm sư tử của Bok Siêu. Sau đó cô ta cố tình dẫn Bok Siêu vào góc không có người qua lại, rồi tra hỏi về việc cái ly, nhưng lại bị hố vì Bok Siêu giấu kỹ quá, cô không biết gì cả. Tại văn phòng, Maji nhìn ánh mắt của giám đốc dành cho Bok Siêu rồi tươi cười, khiến ả ta tức điên. Ji Sung thì tới trung tâm thương mại để mua đồ hiệu tặng cho Bok Siêu nhưng mà mua bằng thẻ của cô. Khi nghe có chiến dịch mua trả góp 12 tháng, không lòng vòng anh như người Hải Phòng cứ thể mua đủ thứ món. Tối đó anh lấy ra những siêu phẩm mà anh đã lựa được cho Bok Siêu xem. Mọi thứ anh lựa đều hoàn hảo, chỉ có giá tiền của những thứ này mới là thứ nóng cái đầu. Để Bok Siêu không giận mình, Ji Sung quý tộc mua đồ không nhìn giá, ngày nào giờ phải mặt dày đem trả đồ lại. Thấy anh chàng có lòng nên Bok Siêu muốn anh đưa đi xem phim thay vì mua những món quà đắt tiền kia. Rồi cả hai cùng nhau duỗi tóc cho nhau để thoát khỏi mái tóc quê mùa thập niên 90 kia. Hôm sau Bok Siêu đã mặc một trang phục rất đẹp đến rạp phim chờ anh từ sớm. Ji Sung thì đến tiệm hoa, nhưng thay vì mua một bó thì anh chỉ chọn một bông. Tuy nó hơi quê tí nhưng quan trọng chính là cái chân thành mà anh có. Mãi tung tăng cùng bông hoa trên tay, vô tình anh đã bị một chiếc xe tông trúng. Mà người đã vượt đèn đỏ tông vào anh chính là Maji. Cô hoảng hốt khi thấy người trước mặt mình rất giống Louis. Bất ngờ anh tỉnh lại, với bông hoa đã lụi tàn. Anh không hề nhận ra ả ta mà chỉ muốn cô đền cho mình 3.000 won tiền hoa, vì anh đã phải rửa chén 6 hôm để có tiền mua bông hoa này. Thấy việc bất bình, mẹ In Seong đi ra giải quyết như một vị thần. Bà bảo Ji Sung nằm xuống, sau đó rạch mặt ăn vạ. Nhờ có tài nghệ chém gió của bà mà Maji đã đền cho Ji Sung một số tiền hậu hĩnh. Bà đưa cho anh hết và chỉ lấy một tờ thay cho chi phí luật sư. Ngoài ra Ji Sung còn đưa số điện thoại của mình lại cho Maji. Anh vội vã đến rạp chiếu phim, vừa thấy anh Bok Siêu liền quát nghĩ anh lề mề nên đã muộn giờ chiếu phim. Ji Sung lấy trong túi mình ra những cánh hoa rồi bảo mình vừa bị tai nạn. Bok Siêu hoảng loạn lo lắng cho anh. Thế là cô kéo anh đi tới bệnh viện để kiểm tra tử tế. Khi kiểm tra tổng quát thì anh không hề bị gì, nhưng việc mất trí nhớ tạm thời của Ji Sung, nếu trôi qua thời gian lâu thì có thể ký ức sẽ không bao giờ quay lại. Về nhà, Ji Sung mặt mày ủ rũ vì không thể lấy được ký ức mà còn tiêu tốn rất nhiều tiền của Bok Siêu. Ngay lúc này Maji gọi đến hỏi thăm anh. Mới gặp lần đầu mà cô ta đã hẹn đi gặp nhau rồi bảo là thương mình, nhớ mình. Mà đẹp trai và tinh tế như anh đâu có nào dễ dãi như vậy. Cô thích tôi sao? Cô nhớ tôi đến thế à? Cô có thể tự do thích tôi nhưng tôi không thích cô đâu. Nhưng lời nghe có vẻ vô tri này khiến Maji nhớ lại những lời Louis từng nói với mình. Cô tức tốc đi ra kể lại với cha mình, nào ngờ ông đã biết từ lâu. Cô muốn đưa anh ấy về tìm lại ký ức,
nhưng cha cô muốn chiếm hữu tập đoàn và sau này mọi thứ đó cũng đều là của cô. Ông mong cô giữ kín miệng, nghe lời này cô cũng gật đầu đồng ý. Quản gia Kim đi tới nói với chủ tịch về mặt chính tả của cậu chủ khá tệ nên có lẽ người trên blog có khả năng là cậu ta. Bà mong ông ấy hãy tìm đầu đuôi dù chỉ còn hy vọng mong manh như mò kim đáy bể. Quản gia heo cũng lấp ló bên ngoài để nghe ngóng tình hình, sau đó là một màn đỡ lấy quản gia heo rất chi là tình bể bình của quản gia Kim. Nghĩ rằng mình sẽ bị đánh, ai ngờ bà cô kia cũng rất ngại ngùng ngùng. Ở phòng gác mái của Ji Sung sinh sống mấy tháng trước có tới 3 người đã quyên sinh. Tên cấp dưới kể lại cho giám đốc Beck biết và có lẽ họ có thể ra tay mà không hề gây ra sự nghi ngờ gì cả. Ở nhà nhờ những bình luận đánh giá sản phẩm từ hàng cao cấp tới hàng nội địa của mình trên mạng xã hội, mà cái tên ông Hoàng mua sắm Louis nổi lên rầm rộ như một hiện tượng, người nhà nhà đều biết tới Louis. Nhưng anh lại dùng tài khoản của Boxiu để bình luận, thế là quản gia Kim khi biết người dùng là gái thì cũng cảm thấy hết hy vọng. Nhưng những đánh giá tiêu cực của Ji Sung trên trang đánh giá của tập đoàn Goldline đã ảnh hưởng tiêu cực đến sản phẩm của họ. Jong Won nghe lời này từ cấp dưới liền biết người đứng đằng sau Go Boxiu là ai và anh mong cấp dưới mình giữ kín miệng. Sau đó anh liền tới gặp Ji Sung và kể cho anh ta biết mọi thứ. Bây giờ nếu muốn Boxiu không gặp rắc rối thì Ji Sung phải qua sống cùng anh ta. Vì Boxiu nên Ji Sung cũng đành đồng ý với điều kiện là mua tủ lạnh và máy giặt mới nhất cho cô ấy. Cả hai ký kết hợp đồng bằng giấy trắng, mực xanh và được viết bằng tay. Rồi Jong Won đèo Ji Sung về nhà trên xế hộp của anh. Mà việc này tên cấp dưới của giám đốc Bích đã nhìn thấy và có nhiều nghĩ suy trong đầu. Vừa vào nhà Ji Sung đã bật điều hòa, mở tivi, nằm sofa rồi đi pha cà phê cứ tự nhiên như ruồi. Cầm cốc cà phê trên tay, Ji Sung còn ra lệnh cho anh Jong Won phải đi pha nước giúp mình. Nghe những lời vô lý từ kẻ ở ké này khiến anh đầu óc nổ tung. Nhưng mà nói có nhiều thì dường như Ji Sung cũng không quan tâm cho lắm. Anh cảnh sát khi được Boxiu được quyển sổ ghi chú về ký ức của Ji Sung thì cũng bắt đầu đi điều tra. Anh đến một quán cà phê xách theo lời của người đồng nghiệp, quán này trước đây đã từng có một vụ án xảy ra. Sau đó anh nhắn rủ Boxiu cùng đi xem phim vì lần trước họ đã bỏ lỡ. Ai có mà dè phim đầu tiên xem trong cuộc đời lại là phim kinh dị, thế là cả hai vì sợ quá mà bỏ dở bộ phim. Khi về cô dẫn anh đi ăn xiên bẩn, cùng anh đi dạo rồi ra bờ kè ngồi ngắm sông Hàn. Tại đây anh cũng nói mình sẽ sống cùng anh Jong Won, Boxiu muốn anh sẽ giữ liên lạc với mình vì anh liên quan tới bốc nam em trai cô. Ji Sung nhìn chiếc thuyền ngoài khơi, anh chỉ vào đó và mong lần sau sẽ được cùng nhau hẹn hò ở đó. Nghe từ hẹn hò, Boxiu không hiểu đó là gì. Ji Sung chỉ đáp rằng đó chính là những việc mà hôm nay cả hai đã làm cùng nhau. Sau một buổi đi chơi, Boxiu hụt hẫng trở về nhà. Bất ngờ được Inseong tiết lộ máy giặt và tủ lạnh là do Ji Sung đã bán thân để mua cho cô. Bên này Ji Sung sống như một ông hoàng, trái cây được gọt sẵn đã vậy còn phải lấy hạt ra cậu mới chịu ăn. Cùng đó là kêu anh lấy cho mình cái gối để kê đầu và ti tỉ những vấn đề vô lý khác khiến Jong Won rất tức giận. Vào phòng anh được Boxiu gửi tin nhắn cảm ơn anh về tủ lạnh và máy giặt. Cùng đó là mong anh chăm sóc tốt cho Louis, rồi nhắn một câu chúc anh ngủ ngon ạ. Nhìn tin nhắn này khiến anh liền nở nụ cười, bởi ta nói khi yêu dù khó tính tới đâu thì cũng trở thành người sơ hở là cười. Còn Ji Sung vào phòng thì thích thú được nhắn tin cùng với Boxiu. Đang dỗi khi chủ đề toàn là giám đốc cha, nhưng khi thấy tin nhắn cuối là tôi nhớ anh, Ji Sung liền nở nụ cười rạng rỡ như nắng hạ vào mùa đông rất chi là tươi. Đôi khi chỉ cần vài dòng tin nhắn vô tri thôi cũng làm con người khi yêu ngại ngùng vô đối. Sáng đến anh đã được giám đốc cha chuẩn bị cho bữa ăn sáng, Ji Sung còn gợi ý cà vạt rồi giúp anh ta thắt cho phù hợp với bộ vest của mình. Khi nhà chỉ còn một mình anh tận hưởng bồn tắm, rồi quấn khăn đi vào giường của giám đốc cha, vì giường quá êm nên anh cũng ngủ quên mất đi. Ba mẹ của Jong Won ghé chơi, với trực giác phụ nữ bà lặng lẽ vào phòng con trai, thì Mendes ơi một bờ mông căng tròn đang nằm trên giường con trai mình. Khi mà giải thích được, nên Ji Sung cũng hóa thân vào cái vai mà người mẹ kia đang nghĩ. Anh ỏng ỏng ẹo cho rằng anh Jong Won là người đã muốn mình đến sống cùng và có lẽ anh ấy đã thích cháu. Nghe lời này bà mẹ liền ngất đi ngay sau đó. Về tới nhà mascara bà lấm lem trên mặt nhớ về lời của thầy bói lúc trước rằng con trai bà sẽ gặp một người đàn ông và một phụ nữ. Bà khóc cạn cả nước mắt mong con trai quý tử bà không là người như thế. Sau đó anh đi phát tờ rơi cùng với Inseong rồi mời anh ta cùng về căn hộ ở ké 190 m² của mình. Jong Won về thì nơi này cứ như một bãi chiến trường, anh tức giận khiến Inseong hoảng hốt làm rơi thêm vỉ trứng. Mà nhờ vậy anh cũng được tiết lộ rằng hai người đang sống trên nguồn tài chính của Boxiu. Đã vậy số tiền bán nhân sâm thì Ji Sung bị người ta lừa đảo qua mạng. Thế là để anh hai bớt báo, anh đã đề xuất cho anh đi làm công việc bưng vác ở công ty. Ji Sung đau đớn, anh gục ngã khi phải bưng vác hết một đống hàng nặng bự chà bá kia. Về nhà anh nằm vật vã trên sofa rồi nhờ Jong Won dán băng giảm đau khắp cơ thể mình. Nhờ vậy mà anh có thể sai Jong Won cơm bưng nước rót cho mình, rồi gọi anh Inseong qua giúp đỡ mình. Trong lúc anh vội vã đi qua thì có một người lạ mặt đứng ở bậc thang. Anh ta liền cảm thấy bất an trong lòng, thế là đi vào kể sự thật cho Ji Sung biết rằng có vụ xiên người cách đây 3 tháng trong phòng gác mái của Boxiu và kẻ đó tới giờ vẫn chưa bị bắt. Nghe lời này khiến Ji Sung nhớ về cảnh trong phim kinh dị, cứ thế với thân thể đầy băng dính, anh lao ra ngoài đường với tốc độ bàn thờ để nhanh chóng đến bên Boxiu. Vừa thấy cô, anh đã vội đi lên ôm chầm lấy, tên lạ mặt từ xa thấy cảnh này cũng đành quay bước bỏ đi. Trước khi đi Ji Sung còn ghi lại thư từ biệt cho anh Jong Won. Bên này cả hai lại cùng nhau nằm ngủ, Ji Sung nói cho cô biết bí mật thầm kín của căn phòng này.
nhưng mong cô đừng lo vì anh sẽ ở bên và bảo vệ cô. Hôm sau trong lúc đang gỡ những miếng dán trên người Ji Sung thì có người gọi đến bảo họ biết thông tin về Bốc Nam. Nhanh chóng cả hai đi taxi đến thì bất ngờ người gọi chính là ba đứa học sinh đã từng bắt nạt Ji Sung và cô. Bọn chúng bỏ chạy khi thấy người gọi đến là đàn bà và tên đàn ông không xu dính túi. Cô muốn thông tin về em trai mình, nhưng bọn chúng bảo có tiền thì bọn chúng mới cung cấp thông tin. Và cái giá bọn chúng đưa ra là 1 triệu won, hãy gọi lại khi có tiền. Vì Bok Siêu lo chuyện cậu em trai nên đã xin nghỉ ở văn phòng. Maji thấy tò mò nên liền đi tới nơi này để theo dõi. Vô tình cô ta biết được Louis đang ở cùng với cô đồng nghiệp mình. Sau đó cô ta hẹn Bok Siêu đi cà phê. Khi được Bok Siêu kể người mất trí nhớ đó đã mặc quần áo của em mình, Maji thầm nghĩ suy rằng em trai cô ấy đã thế mạng cho Louis. Biết được thông tin quan trọng này, Maji nhanh chóng về thông báo cho bố cô ta. Còn Bok Siêu cũng được đám học sinh kia chỉ đến một tiệm đánh bia mà em trai cô thường lui tới. Nhưng sau đó cô lảo đảo bước về vì chủ ở đó bảo rằng Bok Nam không còn thường xuyên tới đó nữa. Còn ở nhà trong lúc đợi Bok Siêu quay về thì một người đàn ông kỳ bí, trong màn đêm tĩnh lặng hắn đã dùng búa đánh vào đầu Ji Sung từ phía sau. In Seong vào nhà thấy người em mình bất tỉnh liền gọi cấp cứu. Cảnh sát vây quanh nhà, hàng xóm cũng đi ra rất náo nhiệt. Bok Siêu trên đường đi về thì thấy có người đang đưa vào xe cấp cứu. Cô liền vội vã đi theo vì nghĩ rằng đó là anh ngố Ji Sung. Nhưng ai có mà dè, Ji Sung vẫn bình an vô sự, còn người đàn ông bị đánh bất tỉnh trong nhà cậu thì cũng không biết là ai. May mắn anh đã đi ra trạm xe buýt đón Bok Siêu nên mới may mắn thoát kiếp nạn này. Sau đó anh được cảnh sát tra hỏi và xin dấu vân tay để tiện cho việc điều tra của họ. Giám đốc Bích đang nâng chén tiêu sầu nghĩ về việc được con gái mình kể về Louis lúc nãy, sau đó được nhân viên y tá gọi tới. Cô ấy dùng chiếc điện thoại của người đàn ông không thể xác định danh tính và bị thương trong bệnh viện kia. Giám đốc Bích nghe lời này gương mặt hoang mang tột độ. Còn bên này mẹ In Seong quyết định cưu mang hai con đỗ nghèo khỉ không có nơi để ngủ. Cứ thế cả ba đứa báo cứ luyên tha luyên thuyên cả buổi tối khiến bà rất bực. Bà chẳng hiểu sao trộm lại đi vào cướp nhà của hai đứa nghèo rớt mồng tơi này. Hôm sau khu họ sống cũng đầy ắp cảnh sát, báo chí và phóng viên vây quanh. Ngồi ăn sáng ké gia đình In Seong mà Ji Sung vẫn giữ cái thói thái tử của mình yêu cầu đủ thứ trên trần đời, khiến mẹ In Seong rất khó chịu quát cậu khiến bát rơi vỡ hết trên sàn. Nhưng Ji Sung vẫn rất là ung dung và muốn buổi tối sẽ ăn cá. Còn giám đốc Bích chuyển kênh TV từ kênh này qua kênh khác đều liên quan đến căn gác mái mà Louis ở. Ông lo lắng dặn dò vợ mình về Busan gấp và hãy chuyển kênh khác khi chủ tịch ngồi xem tin tức. Ở đồn cảnh sát, người ta tìm được dấu vân tay trên cây búa hung khí là của Ji Sung nên liền triệu tập cậu về đồn làm việc. Tại đây cậu vẫn rất ngu ngơ dại khờ vì cậu dùng cây búa đó để lột tỏi. Bok Siêu cho biết cậu ta còn không dám làm tổn thương dù chỉ là một con bọ, khiến anh cảnh sát nghe mà cũng chỉ biết bất lực. Giám đốc cha tập thể dục sẵn tiện đường ghé thăm nhà ba mẹ mình, rồi cả gia đình ngồi xem tin tức. Vô tình anh nhìn thấy trên TV là nhà của Go Bok Siêu, anh liền gọi ngay cho cô rồi 3 chân 6 cẳng phi ngay tới đó. Tới nơi thì anh thấy cờ rút mình đang gian díu díu mập mờ với Ji Sung khiến anh ghen tức lên, bảo hai người tách ra. Anh thám tử cũng đến ngay sau đó để khẳng định Ji Sung vô tội. Vì theo những gì anh thu thập được thì vết giày ở nơi xảy ra hiện trường rất lạ. Nhìn vết giày Ji Sung liền nhận biết được đó là đôi giày dành cho người chuyên chạy xe đạp, có thể thủ phạm là người đi xe đạp rất giỏi. Jung Won ra ngoài ngỏ ý mời hai chú báo này về nhà anh ở cùng, với vẻ mặt rất hào phóng. Cho ở ké đã đành, chủ nhà đây thì phải khiêng hộ đống đồ về giúp hai chú báo, còn kẻ ở ké thì ung dung tự tại tận hưởng. Bên này mẹ Maji đã kể lại hết chuyện chồng mình dặn lấy cái răng của Louis cho quản gia Kim biết, mà chuyện này cũng được bà quản gia heo nghe ngóng được rồi liền gọi ngay cho ông giám đốc Bích. Còn cậu hai với cô hai báo đã đến nhà của giám đốc cha, anh khiêng đồ nặng nhọc còn cậu hai kia thì cứ cà khịa rằng đàn ông yếu thế. Sau đó đi pha cà phê rồi bảo Bok Siêu chuẩn bị nước ấm giúp mình, nhưng anh Jong Won lại ngăn cản và bảo tự làm để cho anh tắm. Sau đó trong nhà từ A tới Á mọi việc Bok Siêu làm đều có mặt của anh ta, đến nỗi gối và chân anh ta cũng muốn làm giúp cô, cả hai giằng co và tạo ra cảnh tượng tình tứ. Ji Sung đi ngang qua nhìn thấy thì có lẽ đang ghen tức lên. Bên này theo lời chồng mình dặn dò, mẹ Miza khi thấy chủ tịch xem kênh tin tức thì liền chuyển kênh. Sau đó vô tình chuyển ngay kênh quay về đoạn video người đàn ông chạy với tốc độ bàn thờ, được cư dân mạng đăng tải. Với đôi mắt nhìn thấu hồng trần của quản gia Kim thì những đường nét từ thân thể đến nét mặt đều thuộc về cậu chủ Louis. Chủ tịch nhanh chóng bảo anh ta đi tìm hiểu ngay lập tức về việc này. Ji Sung bên này thì ăn rất chi là nhiệt tình tô mì đen, Bok Siêu cũng không kém cạnh xin thêm bát nữa. Vì cờ rút, giám đốc cha dành bấm bụng gọi thêm 2 suất cho hai người họ. Đã vậy trong lúc ăn Ji Sung còn muốn uống nước và được giám đốc cha lấy hộ, khi làm đổ thì anh ta cũng là người dọn đẹp. Thích thú quá mức khiến Ji Sung gọi anh ta bằng quản gia cha, anh ta dù rất nóng giận bởi lời đó, nhưng vẫn muốn rửa bát và cho hai kẻ ở ké kia tận hưởng xem TV vui vẻ. Quản gia heo tối đến liền gọi cho giám đốc và kể lại mọi chuyện về việc Louis xuất hiện trên truyền hình cho ông ta nghe. Hôm sau Ji Sung cùng anh trai hàng xóm ngố của mình ngồi bày vẽ mong tìm lại được 1 triệu won giúp cho Bok Siêu. Nhưng những cái bài bịp này, đám nữ sinh kia hoàn toàn đọc vị được. Maji trong lúc đánh má hồng bỗng nhớ lại lời bố mình nói, hãy tìm hiểu về Louis từ Bok Siêu. Cô nhanh chóng diễn cái nét giả nhân giả nghĩa hỏi thăm về tình hình của Bok Siêu. Bok Siêu liền bảo cô sống cùng hàng xóm ở tầng dưới. Nghe lời này ta nhanh chóng đi tới đây và gặp được In Seong. Vừa gặp Maji anh đã biết đây là thiên thần của đời mình, rồi cứ nói cười cười trông rất ngố. Ở bệnh viện quản gia Kim đã bắt gặp giám đốc Bích ở đây.
Ông ta liền ấp úng nói lý do tới đây để thăm bạn, khiến quản gia Kim có một chút hoài nghi nhân sinh. Marie đi ăn uống cùng Simple Inseong, anh ta cứ thế không giữ kín miệng mồm mà tiết lộ mọi chuyện cho cô ta nghe. Thế là khi có thông tin quan trọng, cô liền gọi cho bố mình rằng họ đang sống ở nhà giám đốc cha. Ông ta nhanh chóng đi đến nhà của giám đốc cha để kiếm chứng. Dù cả hai người kia đã kịp thời trốn đi, nhưng dường như ông ta đã cảm nhận được điều gì đó. Ông ta cho rằng việc giám đốc cha tuyển người giúp việc lên làm nhân viên chính thức là vì mối quan hệ cá nhân, và nếu được thì ông khuyên anh nên chuyển cô ta đi chi nhánh ở Thượng Hải làm việc để tránh tai tiếng. Nói những lời ẩn dụ, rồi ông ta nhanh chóng rời đi với một nụ cười thỏa mãn. Sau đó khi chỉ còn 3 người, Ji Sung ngơ ngác hỏi thẳng giám đốc cha có phải thích Bok Siêu như lời ông ta khi nãy nói không. Anh ngập ngừng nhớ lại cảnh Ji Sung vì đồng xu của Bok Siêu mà không ngại phỏng lại. Thấy đôi mắt của cờ rút dành cho cậu ta, khiến anh cũng từ bỏ hy vọng và bảo rằng mình không thích cô ấy. Còn ông giám đốc Beck khi về nhà, ông gợi ý cho con gái mình hãy nói em trai của Bok Siêu đã mất, để cô ấy đau buồn và đi đâu đó thật xa cùng Louis. Hôm sau quản gia Kim cùng quản gia Heo cùng nhau đi đến một tiệm hoa hỏi về tung tích của cậu chủ. Khi nghe cô ấy nói cậu ta chỉ mua một bông hồng màu cam, thì quản gia Kim chắc chắn đó là cậu chủ. Vì trước đó cậu ấy đã từng nói rằng hoa hồng màu cam tượng trưng cho tình đầu và cậu chỉ tặng một bông hoa cho người mà cậu thích. Còn bên này Ji Sung vẫn với trực giác nhạy bén của mình mua được đồ hiệu với giá rẻ. Hai người quản gia đi tới hỏi ông chủ bán đồ khi nãy và ông ta nói vừa gặp người trong ảnh kia vào 20 phút trước. Ông Kim nhanh chóng để lại danh thiếp rồi tức tốc đi tìm. Vô tình đã đụng trúng một người, còn bà quản gia nhìn cảnh này lại rất lo lắng và ông cũng không hiểu sao bà ta lại có thái độ như vậy. Đang du hí cùng Inseong thì Ji Sung được gọi đi làm việc với mệnh giá 50.000 won một ngày. Cậu liền về nhà lấy những bộ cánh đắt tiền của giám đốc cha khoác lên người. Vẻ đẹp trai cùng thân thái tổng tài của cậu khiến tất cả nhân viên khi nhìn thấy đều phải cúi chào. Việc cậu đến đây với vẻ ngoài bảnh bao khiến ai cũng hiểu lầm. Nhưng khi được giám đốc cha tiết lộ thì hóa ra cậu đến để làm nhân viên bán thời gian. Trong lúc đang làm việc cần mẫn thì Maji đi vào với đống đồ, vừa thấy mặt cậu, cô ta liền xô ngã đống đồ đó vào người Ji Sung rồi nhanh chóng chạy đi báo tin này với bố của mình. Lúc này mọi người ở văn phòng mới vào kiểm tra tình hình và giúp cậu thoát khỏi đống đồ đó. Ji Sung bỗng nhớ Maji chính là cô gái đã đụng trúng mình lúc trước và cũng là người đẩy đống hàng này vào cậu. Nhưng lời nói này dường như không được ai tín nhiệm cả. Bok Siêu bê đống đồ vào thì được Ji Sung nhõng nhẽo cho rằng đống đồ đó mới vừa đánh vào mặt cậu. Cô liền tỏ ra lo lắng, khiến Ji Sung cũng cảm thấy rất lạ, vì cô là người duy nhất tin những lời anh nói. Bok Siêu mỉm cười bảo rằng trên thế giới này chỉ cần một người tin những gì anh nói là đủ rồi. Truyền hình cũng bắt đầu đưa tin, kẻ sát người hàng loạt đã bị bắt nhờ vào loại bột để lại dấu giày của hắn ta. Không ngờ trước đó nhờ sự vô tri của Ji Sung, cứ múa may quay cuồng rồi vô tình làm đổ bộ pha cà phê xuống sàn. Nhờ sự vô tình và hậu đậu của cậu mà phía cảnh sát đã bắt được thủ phạm. Hai anh cảnh sát còn gợi ý đội trưởng nên thưởng cho cậu ấy, vì nhờ Ji Sung mà họ mới biết là giày thể thao xe đạp nên đã rà soát được thủ phạm. Việc quản gia Kim đi tìm cậu chủ mình từ bệnh viện tới đài truyền hình đã được bà quản gia Heo báo cáo lại hết với giám đốc Big. Ji Sung thì đã làm xong việc ở văn phòng và để lại đánh giá của mình cho từng người về thái độ và tính cách của họ đối xử với cậu. Chỉ có anh trưởng phòng là được 5 sao vì đã pha cà phê cho cậu ấy và rất tôn trọng cậu. Ngoài ra cậu ấy còn để lại đánh giá cho từng sản phẩm, mọi người liền xem thì mới thấy cậu ngốc này quả thực có tài. Maji hẹn Bok Siêu đi cà phê để nói cho cô về việc em trai cô tìm kiếm theo lời bố cô ta bảo. Trong lúc định bốc phét thì Ji Sung tới nơi, vì sợ cậu ta phát hiện nên cô ta vội cầm cái khay che mặt rồi chạy ra khỏi quán. Bị nhân viên gọi lại đòi, mà còn tỏ thái độ lại trông rất hách dịch. Anh cảnh sát cũng đã gọi Ji Sung đến đồn để trao cậu phần thưởng hậu hĩnh. Bok Siêu cũng dọn hết đồ đạc ra khỏi nhà anh giám đốc cha, vì giờ căn gác của cô có lẽ đã an toàn. Cô từ chối đi Thượng Hải và muốn ở lại Seoul để giúp Louis tìm lại trí nhớ và em trai mình. Anh giám đốc cũng không muốn điều đó và dặn cô hãy tập trung công việc, đừng lơ là. Trong lúc vác một đống đồ thì bất ngờ Ji Sung cũng ở đây và giúp cô. Mẹ Ji Seong cũng đã ở nhà sẵn lau dọn giúp cho lũ trẻ. Bà cảm thấy không việc gì tuyệt hơn khi trở về một ngôi nhà sạch sẽ. Không khí căn nhà nhỏ lúc này tràn ngập tiếng cười, trái ngược với anh Jong Won một mình cô đơn và lạnh lẽo. Ji Sung gửi cho anh ta tin nhắn chúc anh ăn ngon miệng và cậu đã đặt cho anh một hộp đồ ăn siêu to. Bên này mọi người cũng bắt đầu mở tiệc với tất cả số tiền mà Ji Sung kiếm được vào ngày hôm nay. Anh hào phóng mời mọi người ăn thỏa thích. Jong Won có phần phẫn nộ khi tối muộn mà lại cho anh ăn gà rán toàn dầu mỡ. Tuy lời nói là thế nhưng anh vẫn chén sạch và ăn rất ngon lành. Tối đó Ji Sung tâm sự với Bok Siêu mong cô bỏ việc và làm trung tâm bán đồ trực tuyến cùng với anh. Ông Hoàng mua sắm Louis có cảm giác đó là việc anh rất giỏi. Hiểu nguyện vọng của Bok Siêu là ngắm biển, thế là sáng đến hai người đã có mặt ở đó tận hưởng không khí tuyệt hảo này. Nghe đôi guốc mà giám đốc cha tặng Bok Siêu, Ji Sung liền cầm rồi ném nó đi ra xa. Hai người như hóa thân thành những đứa trẻ, vui đùa hồn nhiên, tươi cười rất rạng rỡ. Sau đó cậu dẫn Bok Siêu đi mua một đôi giày mới bằng số tiền mình đã kiếm được. Còn anh cảnh sát theo cuốn sổ ghi chú của Ji Sung mà tìm đến cửa hàng của mẹ Maji. Vừa mở cửa bước vào, bà liền nhìn anh với ánh mắt suy tình bởi gương mặt và body vạm vỡ. Anh liền giơ ra thẻ cảnh sát khiến bà vỡ mộng. Rồi anh bắt đầu tìm hiểu về hộp nhạc của trung tâm mua sắm Gold, rồi hỏi bà ta về cái tên Louis. Chuyển cảnh, Ji Sung ghé một hiệu sách cũ, bất ngờ khi anh ta có thể thông thạo vô số ngôn ngữ, từ tiếng Trung, tiếng Pháp, tiếng Nga, thậm chí là cả tiếng Tây Ban Nha.
Khi được Bốc Siêu hỏi về khoảnh khắc đáng nhớ nhất, Ji Sung liền nhớ lại toàn là hình bóng khi cô cười. Khoảnh khắc chờ đợi Bốc Siêu trở về sau một ngày dài. Còn đối với Bốc Siêu, khoảnh khắc hiện tại chính là thời điểm cô yêu thích nhất. Không thể giấu nổi cảm xúc trong lòng, Ji Sung lao tới hôn Bốc Siêu một cách đầy lãng mạn. Mẹ Maji cũng đã kể hết mọi chuyện về Louis cho anh thám tử Nam nghe. Sau đó bà về kể lại với chồng mình chuyện này, khiến ông suy ngẫm điều gì đó. Thám tử Nam khi quay về thì xác định đúng là ngày 19 tháng 9 đã có tai nạn xảy ra và ngày 20 tháng 9 hôm sau là ngày Louis xuất hiện. Ji Sung mua đồ về tặng cho Bốc Siêu, vô tình bị người mặc vest rất bảnh chặn ở cầu thang. Rồi họ nhẹ nhàng đưa cậu lên xe chở đi đâu đó. Bốc Siêu cảm thấy có dự cảm không lành liền gõ cửa nhà anh In Seong ra hỏi. Hai người lo lắng khi Ji Sung bỏ quên điện thoại ở nhà và cậu ta rất hay đau đầu mà bất tỉnh. Bất ngờ khi chạy ra ngoài, Bốc Siêu nhìn thấy một chiếc giày của cậu ta rơi. Tâm trạng lúc này rối bời, cô gọi cho giám đốc Cha thông báo việc này. Họ nhanh chóng đến đồn cảnh sát và được anh thám tử tiết lộ thực chất Louis chính là tài phiệt hàng hiệu của tập đoàn Golai. Giám đốc Bích vì không muốn bại lộ chuyện của mình nên đã nhờ người đem Louis trở về. Với giáo án tự thú tội và giờ ông sẽ hóa thân từ kẻ ác nhân thành ân nhân của bà chủ tịch. Tin Louis là tài phiệt quá chuẩn làm cho Seong về nhà kể ngay cho mẹ mình. Hai mẹ con cứ thế òa ú òa với nhau như được mùa. Khi nãy trước khi rời đi, Ji Sung đã bảo Bốc Siêu chút nữa sẽ làm cô ngạc nhiên. Quả nhiên tin chấn động này đã làm cô ngạc nhiên thật. Ji Sung khi quay về dinh thự xa hoa lộng lẫy, rất nhiều người lạ xung quanh đã khiến cậu tiếp nhận quá nhiều thông tin. Cứ thế cơn đau đầu lại đến và cậu ngất lịm đi. Bốc Siêu ở nhà ngủ nhưng toàn nhớ về những hình ảnh của Ji Sung. Bữa cơm cô nấu cũng không còn ai ăn đáo để nữa. Mọi vật dụng trong nhà có lẽ đều gắn liền với Ji Sung. Đến lúc đi làm cô cũng nhớ về Ji Sung. Về lần cô chào tạm biệt, về những lần anh vội vã chạy theo cùng cô tới bến đợi xe buýt. Hôm sau bà nội của Ji Sung quyết định mở cuộc họp cổ đông và sẽ chia cho cháu trai bà 50% cổ phần, còn số còn lại là cho giám đốc Beck. Nhưng điều này dường như không khiến ông ta hài lòng cho lắm. Trưởng phòng cứ nhìn tờ đánh giá mà Ji Sung khen mình mà vui cười cả ngày. Còn Bốc Siêu cũng được giám đốc Cha tiết lộ tên thật của Louis chính là Kang Ji Sung. Cô cảm thấy rất vui vì cái tên đó thật sự rất đẹp. Anh thám tử vẫn tiếp tục hành trình điều tra về em trai của Bốc Siêu. Anh kiểm tra CCTV thì bất ngờ nhìn thấy Bốc Nam đang làm dân tổ phóng đổ tim em. Cùng đó là thấy luôn cả chiếc xe của Louis. Ji Sung ăn sáng, sau đó chuẩn bị một bộ vest lịch lãm. Cùng đó là lấy một số phụ kiện và quần áo từ tủ đồ của mình để đem đi tặng. Rồi cậu nói với quản gia Kim xin 5 triệu won để trả nợ Bốc Siêu. Quản gia Heo nhìn cảnh này thì thấy không khác gì một kẻ đào mỏ, nhưng quản gia Kim mong bà đừng suy nghĩ nhiều, mà hãy tập trung vào công việc là được. Còn quản gia Heo thì luôn thắc mắc không biết người tên Bốc Siêu mà cậu chủ hay nhắc tới là ai, một người mà bà ấy không tài nào đoán già đoán non được. Bốc Siêu trở về văn phòng thấy mọi người đang rất chăm chú về cái tên Louis 25, những bình luận khủng bố trên web của công ty họ tưởng chừng như vô tri, nhưng trưởng phòng lại thấy rằng đây không hẳn là đùa giỡn mà giống như một lời tỏ tình. Bốc Siêu cũng hiểu điều đó, cô nở nụ cười tươi không cần tưới. Khi cô quay về căn gác mái của mình thì bất ngờ nơi này được trải thảm đỏ từ đuôi tới đầu. Tất cả là do quý tử Ji Sung làm ra. Hai người từng bước tiến lại gần nhau. Gặp lại anh ở một cương vị khác, nhưng Ji Sung không hề đổi thay mà vẫn một trái tim nồng ấm yêu cô. Cả hai trao nhau nụ hôn khiến những người xung quanh xem mà cũng hạnh phúc lây. Quản gia Kim sau đó vào thăm gia đình đã cưu mang cậu chủ mình bằng ánh mắt hình thấu hồng trần. Ông ấy có thể nhận ra In Seong là một chàng trai thất nghiệp ăn bám, còn mẹ anh ấy hẳn đã sinh con rất trẻ. Rồi ông cũng gửi tặng cho họ những món đồ mà cậu chủ căn dặn. Bốc Siêu cũng được Ji Sung mua rất nhiều vật dụng trong nhà rất là pro vip. Khi về nhà cùng quản gia Kim, anh còn định tìm những căn nhà tuyệt nhất để dành tặng cho những người đã giúp mình trong thời gian qua. Maji đi tới nhà giám đốc Cha và được ba mẹ anh ta hiểu lầm cô chính là bạn gái. Nghe lời này cô cũng vui vẻ nhận vơ rằng mình chính là bạn gái anh ấy. Rồi cô cầm luôn túi đồ của Bốc Siêu về, ra ngoài bắt gặp giám đốc Cha, thế là cả hai đi uống cà phê. Tại đây cô cũng bộc bạch tình cảm mình, tôi rất thích anh đó. Nghe lời này anh liền phun hết nước đang uống ra. Anh vội vã lau miệng, rồi anh quay bước rời đi cho rằng mình đã thật sự muốn nói với cô vài lần. Dặn cô nếu muốn có tình cảm thật lòng thì đừng yêu một cách giả tạo. Maji đi về dẫn cá chém thớt ném bọc đồ của Bốc Siêu vào thẳng xọt rác. Ngược lại với cảnh ám muội kia, quản gia Kim bên này đã thẳng thừng tỏ tình quản gia Heo. Sau khi hiểu lầm bà ấy gian díu díu mập mờ với giám đốc Beck, thám tử Nam sau những công sức bỏ ra thì cũng đã tìm được manh mối. Louis và Bốc Nam đã đổi đồ cho nhau, và có thể họ thực sự đã thế chỗ cho nhau. Sáng đó anh liền đi tới tìm Bốc Siêu, rồi dẫn cô đến một nơi đổi không mông quạnh, rồi báo rằng em trai cô chính là người đã thế mạng cho Louis. Bốc Siêu tuyệt vọng, cô khóc thảm thương khi em trai thân yêu mình giờ đã nằm yên giấc dưới nền đất lạnh. Mẹ cùng Jo Seong đi định giá viên kim cương trên quần lót của Ji Sung. Bất ngờ nó vậy lại là kim cương Ryan và được trả giá rất cao. Tối đó bà của Ji Sung đến nhà của Bốc Siêu, cũng là để cảm ơn cô vì đã cưu mang cháu trai mình và cũng để mong cô đừng dính líu tới cậu ta nữa. Vì bà biết em trai Bốc Siêu đã cướp đồ của Ji Sung và trở thành kẻ thế mạng. Bà không muốn cô sẽ đau khổ khi nhìn thấy Ji Sung và cũng không muốn Ji Sung sẽ cảm thấy có lỗi khi nhìn thấy cô. Và cách tốt nhất là hai người đừng gặp nhau nữa. Bốc Siêu hiểu lời của bà, cô đã rất hạnh phúc vào những giây phút Louis bên cạnh mình, nhưng cô không hề biết về sự ra đi của em trai mình. Hôm sau sáng sớm Bốc Siêu đã thu dọn hành lý, sau đó đến văn phòng sớm gửi thư từ chức cho giám đốc Cha. Bốc Siêu cũng gửi tin nhắn tạm biệt cho Ji Sung biết.
Cứ thế cô lên xe ngồi buồn bã ngắm nhìn phố thị xa hoa này lần cuối và nhớ về khoảnh khắc lần đầu gặp Ji Sung. Mẹ Jong Won ghé chơi nhà mẹ của Maji và bà ta chấn động khi biết bà ấy là vợ của giám đốc tập đoàn Gold. Còn con gái thì là trưởng phòng của phòng kế hoạch Goldline. Nghe tới đây mẹ Jong Won liền chấn động về cái độ giàu sang phú quý. Nghe vấn đề của bà mẹ Maji khi bị chồng mình coi thường vì lúc cảnh sát lại hiệu sách mà bà lại không hỏi vì lý do gì. Mẹ của Jong Won liền đưa ra kế sách đó là đãi hết đồn cảnh sát, sau đó trực tiếp hỏi anh ta. Thế là hai người liền đi tới đồn cảnh sát. Anh bạn còn trêu thám tử Nam rằng có một fan club đãi ngộ anh. Lúc anh uống nước một người thì thấy thật kinh tởm, người kia thì thấy chao ôi đẹp làm sao. Sau đó mẹ Maji đến hỏi vấn đề chính, mà khi nghe anh ta gọi tên mình thì lòng dường như muốn nở hoa. Bok Siêu đã rời khỏi phố thị đông người, trở về với vẻ yên bình của vùng núi gia đình cô từng chung sống. Cô bắt đầu dọn dẹp lại mọi thứ, cần mẫn làm việc tận hưởng nơi này. Ngược lại với cô, tâm trạng của Ji Sung đang lực bất tòng tâm hơn bao giờ hết. Không biết chuyện gì đang xảy ra khi không thể gọi được cho Bok Siêu. Giờ giấc ngủ hay bữa ăn của cậu cũng không quan trọng bằng việc người mình yêu không trả lời mình. Cậu liền tức tốc đi lại căn gác cũ thì bất ngờ tìm thấy chiếc điện thoại Bok Siêu để lại. Được tin tức từ anh In Seong, cậu cùng quản gia Kim nhanh chóng đi tới nơi Bok Siêu sinh sống. Bên này khi cô mới đi săn bắt hái lượm về thì bất ngờ giám đốc Cha đã ngồi ở đây từ lúc nào. Anh ấy đã rất lo cho Bok Siêu khi được thám tử Nam kể cho mọi thứ. Vì thế anh tới đây để xem cô ăn, để chắc rằng cô không bỏ bữa. Nghe những lời đó khiến Bok Siêu vô thức mà lại bật khóc. Rồi anh ta muốn giúp cô ấy làm việc, nhưng những việc này không việc nào mà anh làm nên trò nên trống. Tại văn phòng mọi người bối rối khi phải xử lý đống công việc mà Bok Siêu để lại. Trước đó, Maji đã lấy lại túi đồ trong sọt rác, cảm thấy có lỗi nên cô liền đi đến nhà để trả lại cho Bok Siêu. Bất ngờ cô đã gặp ý trung nhân In Seong, anh vui vẻ nói cho cô biết trước cô thì cũng có vài người xà lơ tới đây tìm Bok Siêu. Thế là anh nguyện cùng cô đi đem đồ giúp Bok Siêu. Bên này giám đốc Cha có những hành động thân mật với Bok Siêu thì vô tình Ji Sung đã tới đây. Mất quyền kiểm soát anh lao tới đấm vào giám đốc, rồi ríu rít xin lỗi vì không kiểm soát được hành động của mình. Sau đó Ji Sung được giám đốc Cha kéo đi vì không muốn để cậu hỏi chuyện xà lơ khiến Bok Siêu buồn. Trên đường đi của chuyến xe bão táp bụng của Jo Seong cứ réo lên, thế là đá hẳn 4 bát mì siêu to siêu khủng. Anh thì được no còn Maji thì được trả tiền, thích cái cách anh này làm tiền gái rất nghệ. Trở lại chuyến xe bắt đầu đầy sóng gió, khi mà bụng của In Seong bắt đầu có hiệu ứng tiêu hóa. Do đường cao tốc nên Maji không có cách nào để đậu vào sát đường. Thế là cái gì tới thì nó cũng sẽ tới, núi lửa bắt đầu phun trào. Mùi thum thủm lan tỏa cả chuyến xe bão táp đó, một người dám la còn một người dám ẻ thúi rình lên. Tối đó, Ji Sung giúp giám đốc Cha dán băng giảm đau khi sống ở nơi này một ngày thôi đã khiến anh mệt mỏi quá rồi. Nhớ ngày nào còn chế nhạo, giờ phận anh đã giống người khác rồi. Bất ngờ có một con nhện siêu to siêu khủng khiến cả hai sợ hãi. Quản gia heo theo lời chủ tịch cũng đã tới chân núi để tìm Ji Sung. Vừa gặp quản lý Kim, bà đã phẫn nộ vì lo lắng cho ông. Ông vì cản không cho bà lao lên tìm Ji Sung nên đã ôm lấy bà vào lòng. Thế là cả hai nhẹ nhàng đặt lên môi nhau một nụ hôn giữa bầu trời đêm. Giám đốc Cha ngủ cùng Ji Sung và mong mai cậu về Seoul cùng mình, vì Bok Siêu đang có khoảng thời gian cần phải ở một mình. Con nhện khi nãy đã biến mất, giám đốc Cha vì giữ hình tượng mà không dám nói gì, nhưng nhìn anh là cũng biết trong lòng nước mắt là biển rộng. Maji về nhà khóc cạn cả nước mắt, trôi đi cả mascara, còn Jo Seong cũng đang ăn năn sám hối với việc mình đã làm. Mẹ ở nhà vẫn còn thấy cái mùi thối thối thoang thoảng ở nhà. Khi người đàn ông mà khóc tới mức này thì cũng biết anh ta đau khổ tới mức nào cơ chứ. Sáng đến Ji Sung bộc bạch tình cảm mình, Bok Siêu vì những lời của bà anh mà tuyệt tình nói lời đắng cay để mong anh từ bỏ cô. Có lẽ cuộc đời của Bok Siêu từ khi rời bỏ khu rừng thì cô luôn gắn liền với cái tên Louis, vẫn thích anh từ lúc anh không nhớ gì, không biết tên mình là gì. Trong lúc trên xe giám đốc Cha trở về, Ji Sung bất ngờ bị đập đầu vào cửa vì có tên phóng nhanh vượt ẩu. Nhờ vậy mà anh cũng đã nhớ ra kẻ thế mạng anh trong vụ tai nạn chính là Bok Nam. Nghĩ tới những chuyện đã qua trong quá khứ, Ji Sung buồn bã ngồi một góc trên đường rơi những giọt lệ sầu, cảm thấy mình không còn xứng đáng để kề bên Bok Siêu nữa. Cứ thế thời gian lại trôi qua, một tháng sau cũng là ngày đầu tiên anh đi làm ở văn phòng ở Goldline. Mọi người ở văn phòng thắc mắc không biết vì sao giám đốc Cha lại nghỉ việc, nhưng Maji tiết lộ hôm nay sẽ có giám đốc khác thay thế, chính là ông Hoàng mua sắm Louis 25. Trưởng phòng nghe lời này cứ như một bước lên mây khi lần trước anh được đánh giá 5 sao, còn hai người từng khinh thường anh thì e dè khúm núm. Vừa vào cậu ấy đã bắt tay trưởng phòng Lee khiến anh rất cảm động. Sau đó Ji Sung muốn được ngồi ở nơi làm việc của Bok Siêu. Anh cứ vô tri ngồi lau sạch bàn, còn nhân viên thì lại cảm thấy áp lực khi ngồi cùng với giám đốc. Bok Siêu bên này cũng đã tự thành lập một công ty nho nhỏ với tên Mầm Đậu Giỏ Đậu, và người cô đã thuê về làm việc cùng mình đó là giám đốc Cha. Hai người ở hai chiến tuyến khác nhau, ở một cương vị khác nhau, nhưng món mì lần đầu gặp mặt của họ dường như vẫn là món ngon nhất trần đời. Cha mẹ giám đốc Cha đến thăm con trai mình ở một nơi khỉ ho có gáy. Bà mẹ không hiểu sao con trai ngoan của bà lại từ bỏ công việc tốt để làm ở đây. Anh In Jong cũng được Ji Sung bố trí cho công việc lái xe rất oách xà lách, không còn là kẻ ăn bám khổ cực nữa. Sau đó cả hai ghé nhà của Bok Siêu, Ji Sung cũng đã mua lại hết khu nhà này và lắp thêm ổ khóa cho căn gác này giúp cô vào ngôi nhà cũ, lúc mà anh còn chưa biết mình là ai và sống khổ cực. Nhưng có lẽ đôi khi những thứ kỷ niệm ấy lại là thứ khiến chúng ta đau buồn nhất. Tối đó Bok Siêu ngồi chăm chỉ làm việc thì lại nhớ đến hình bóng của Ji Sung. Anh ta cũng thế,
Anh đứng ngoài bậc thang nhìn ngắm căn gác cũ đến khi nó tắt đèn thì anh mới vui vẻ trở về. Cứ thế ngày qua ngày, Ji Sung cứ ghé qua nhà giúp Bok Sil dọn dẹp rồi anh bỏ lại đồng xu vào ống heo cho cô. Gia đình của anh In Seong luôn luôn cùng Bok Sil ăn cùng. Nhưng lúc Bok Sil bắt xe buýt đi làm đều có hình bóng của Ji Sung lùi bước về sau để ngắm cô rõ hơn. Giám đốc Beck thì luôn ngày đêm lo sợ Ji Sung sẽ nhớ lại việc ông ta làm. Tại văn phòng nhỏ của Bok Sil cũng được anh thám tử Nam ghé thăm và tặng quà khai trương. Giám đốc Cha liền ghen ra mặt khi thấy mọi đàn ông đẹp mã đều vây quanh Bok Sil. Maji được một người nào đó tặng một bông hoa hồng màu cam, suy nghĩ nhìn người này nhìn người kia và nghĩ rằng ứng cử viên thứ 3 chính là Louis, vì thích cô nên chọn vị trí ngồi ngang cô, khiến cô rất vui và hạnh phúc. Nhưng cô nào có dè có người từ xa âm thầm ngắm nhìn nụ cười của cô. Cảm giác Louis thích mình nên cô đã mời anh đi ăn nhưng anh lại từ chối vì tối có buổi học gia sư. Thế là tối đó anh tập viết và đánh vần lại từng chữ, anh muốn đắc đạo bộ môn này để có thể viết thư cho Bok Sil. Bok Sil được ba mẹ giám đốc Cha mời về nhà ăn tối cùng. Cha và anh lo lắng cho cô, nhưng những món mẹ anh ta nấu lại vô cùng hợp khẩu vị với Bok Sil. Cô ấy còn biết bà dùng siro mận thay đường trong món ăn. Lời mà cô giải thích khiến bà cảm động đến 10 trái tim đỏ. Khi Bok Sil ra về thì bà cũng vỡ òa cảm xúc và cảm thấy con trai mình đã tìm được ý trung nhân. Bà cảm thấy con bé này có thể trở thành một bác sĩ đông y vì quá thông minh và tinh tế. Mẹ Maji thì luôn tìm cách gọi thám tử Nam tới cửa hiệu sách của bà giúp bưng bê những đồ nặng. Vì giữ anh ở lại lâu hơn nên cứ bảo anh chuyển từ món này tới món khác, khiến anh cảm thấy rất kỳ lạ. Quả đúng thế, trái tim của bà đang cảm thấy rất kỳ. Trời bên ngoài cũng đã đổ cơn mưa, anh ngỏ lời cầm ô đưa bà về vì sợ bà sẽ cảm lạnh. Lời nói này khiến bà rất xúc động, vì có lẽ đã lâu bà không được người khác quan tâm đến thế. Mà những hình ảnh này dường như có một người nào đó theo dõi đã nhìn thấy. Ở phòng mình, Ji Sung thấy sấm chớp mưa to nên anh liền nghĩ tới Bok Sil. Giám đốc Cha cũng rất lo lắng khi không thấy cô ấy hồi đáp điện thoại mình. Ji Sung biết rằng Bok Sil hẳn đang rất sợ lắm, không nghĩ nhiều anh vội mua đồ rồi dầm mưa đi tới để chăm sóc cô. Nhưng có lẽ đã chậm một bước vì giám đốc Cha đã lên từng nấc thang và vào căn gác cũ. Trái tim anh lúc này dường như tan nát, chủ biết òa khóc, nước mắt hòa với nước mưa. Sáng hôm sau anh tâm sự với bà nội rằng mình muốn quay về lâu đài bên Pháp. Anh đến ngôi nhà cũ chào tạm biệt mẹ anh Jo Seong, rồi viết lá thư từ biệt trên trang web của công ty cô. Anh còn gửi đến cho cô cuốn sổ ký ức, ghi lại từng việc mà mình đã làm với cô. 500 won, hoa hồng, mì cốc, rửa bát đĩa, chạm xe buýt, sấm sét, ô, giày thể thao, uốn tóc. Cùng đó là những lời anh nhớ em và anh thật sự xin lỗi em. Ji Sung sau đó lên chuyến xe buýt ngắm nhìn thành phố hoa lệ này lần cuối. Khi sắp đến sân bay thì anh vô tình thấy Bok Nam đang ngồi ăn mì. Thế là anh quyết định lao tới ôm lấy cậu bé. Bok Nam liền nhớ ra anh này là người mà cậu đã lừa nên nhanh chóng bỏ chạy. Hai người cứ thế làm một màn rượt đuổi quá nhanh quá nguy hiểm, vô tình Ji Sung vấp ngã vào trụ nước. Việc này khiến đầu anh chấn động làm anh nhớ ra điều gì đó. Bok Sil khi nghe tin từ giám đốc Cha rằng Ji Sung sẽ rời khỏi nơi này qua Đức thì liền vội vã chạy đi tìm anh ấy. Vô tình trên đường đi, Ji Sung lại hóa thân thành kẻ ăn mày ngày nào. Anh lúc này không nhớ gì về cô hay gia đình mình cả, cô liền gọi ngay cho quản gia Kim và được ông nhờ cô đưa cậu chủ mình đến bến tàu. Bất ngờ lúc này Ji Sung vội vàng bỏ chạy, Bok Sil cũng vội chạy theo thì Ji Sung bất ngờ rời khỏi đây. Ai có mà ngờ chiếc tàu lúc này lại đột nhiên khởi hành luôn, nhưng may quản gia Kim vẫn ở cùng cậu chủ của mình khiến cô cũng nhẹ lòng. Vô tình lúc này thám tử Nam gọi đến bảo Bok Nam vẫn còn sống khiến cô hoang mang. Cô vội vã gọi tên Bok Nam khi được anh ấy tiết lộ em trai mình đang cùng chỗ với cô. Bok Nam nghe lời kêu gọi của chị cũng bắt đầu xuất hiện từ khoang tàu, hai chị em cứ thế ôm lấy lẫn nhau. Trái tim đóng băng của Bok Sil dường như đã dần trở lại. Cậu em trai đưa video mà Ji Sung tự quay cho cô xem. Để có nguồn cơn của sự việc này thì phải nhắc về vài ngày trước. Cái ngày mà Ji Sung nhớ lại Bok Nam không phải người xấu, mà chính cậu em ấy đã giải cứu mình khỏi đám côn đồ. Cậu ta chỉ lấy đồ của cậu theo lời của tên giang hồ cầm đầu, mà cũng chẳng ai đánh cậu cả, chỉ là cậu hoảng quá mà tự té dập đầu vào trụ nước. Cứ thế cậu vội đuổi theo Bok Nam cả nấc thang dài, cuối cùng cũng đuổi kịp cậu ta nhớ giáo án leo nấc thang khi ở cùng Bok Sil. Gặp lại cậu em anh vui vẻ ôm lấy nước mắt đầm đìa vì xúc động. Bok Nam cũng kể cho anh nghe tên khốn bị tai nạn đó chính là kẻ cầm đầu với ý định cướp đồ và hãm hại Ji Sung. Sau đó anh vui vẻ quay video cùng Bok Nam gửi cho những người thân của mình biết. Và anh đã biên soạn một kịch bản để mọi người cùng làm để giúp Bok Sil bất ngờ. Cứ thế mọi người theo bản kế hoạch, từng người hợp tác làm mỗi việc khác nhau để cho Bok Sil hoàn toàn tin vào việc này. Rồi anh thì kiêm vai chính, chủ tịch giả nghèo thử lòng người đi đường và cái kết. Khi con thuyền quay lại thì mọi người cùng nhau bước ra chào đón Bok Nam cùng Bok Sil trở về. Lời hứa tìm Bok Nam trở lại của Ji Sung đã hiện thực hóa được dành cho người ân nhân và cũng là người mà anh yêu nhất. Việc gặp được cô chính là may mắn nhất đời anh. Cả hai ôm chầm lấy nhau sau bao ngày xa cách. Maji thì được mẹ mình sắp xếp một buổi xem mắt, dù bỏ thời gian dài ngồi chờ anh ta, nhưng lại nhận lời cay đắng là đã có người yêu. Dù đã mất quyền kiểm soát, nhưng cô vẫn cố nén lại vì dù sao anh ta cũng là con trai cưng của bạn thân mẹ cô. Thế là cô một mình nhìn ra biển đứng khóc. Jo Seong vô tình nhìn thấy cờ rút mình. Anh đi tới nói những lời vô tri với cô rồi rủ cô đi xem phim để giải tỏa tâm trạng. Thấy chân cô đau, Jo Seong liền thể hiện sự tinh tế. Anh cởi đôi giày của mình ra và ân cần mang vào cho cô, rồi anh đi trên nền đất lạnh với cái chân trần của mình. Cả hai lên ngắm nhìn khung cảnh thành phố lung linh thơ mộng.
nhưng hễ anh nói gì đều bị Miza phản bác. Thấy cô có vẻ hơi lạnh nên anh liền cởi áo khoác của mình để khoác cho cô. Trong lúc đang xem phim, tới lúc kịch tính thì cái gì tới cũng đã tới. Bụng cô kêu sồn sồn rồi làm quả xì hơi khiến ai cũng chao đảo. Nhận thấy đó là Miza, Jo Seong liền đứng dậy nhận mùi đánh giám đó là của anh. Tối đó Bốc Nam nằm tâm sự với chị mình, cậu đã được người khác kể bà của họ đã mất. Cô đã hứa với bà mình sẽ cho Bốc Nam bữa cơm ấm no ở Seoul và có lẽ giờ cô đã thực hiện được lời hứa đó. Giám đốc Cha ngồi ở nhà trầm tư, anh biết rằng ông Hoàng mua sắm Louis là một kẻ khờ và ngây thơ, nhưng cậu lại có một trái tim chân thành không hề tính toán. Tại bệnh viện thì tên tay sai của giám đốc Beck cũng đã tỉnh lại, nhưng lúc cả hai anh cảnh sát đi tới thì hắn đã rời đi. Tối đó hắn gọi điện hăm dọa giám đốc Beck khiến ông ta rất rén, vì chỉ có tên này là biết mọi kế hoạch của lão. Tên này liền gọi điện thoại về nhà chủ tịch, Ji Sung liền bắt máy nhưng hắn ta không nói gì. Bất ngờ giám đốc Beck đã đọc vị được và đến đây trong trạng thái hoang mang. Đây cũng như là lời cảnh báo của hắn ta đối với giám đốc Beck. Sau đó rủ ông cùng ngồi ăn mì trước khi ra về. Tại đây cậu nói mình đã nhớ hết mọi chuyện, khiến lão ta dừng khoảng chừng là 5 giây. Nhưng chuyện cậu nhớ chỉ là lúc nhỏ Maji hay bắt nạt mình chứ không hề thân thiết như ông nói. Vừa vội vã đi ra ngoài thì thấy tên mặt sẹo đã đứng chờ ông. Hắn ta muốn ông chuẩn bị 1 tỷ won để hắn bỏ trốn. Bằng chứng giọng ghi âm của ông đã được ghi âm lại. Sáng hôm sau ở công ty, vì đỡ lấy Maji mà In Jong đã vô tình chạm vào quả đào căng mộng khiến cô tức giận tát anh một cái. Mẹ anh vì thấy chuyện này mà đi ra đối chất với Maji. Sau đó mẹ Maji cũng đi ra để bênh con gái mình. Hai bên lời qua tiếng lại rất căng thẳng. Đến khi mẹ của giám đốc Cha đi ra thì mọi việc dường như mới được giảng hòa. Thấy mẹ của Jong có mang khăn choàng giống họ, thế là ba bà mẹ tươi cười hồn nhiên tuổi đôi mươi. Cả ba người giảng hòa xong rồi ra quán cà phê trò chuyện. Từ đây mẹ của In Jong cũng được kết nạp vào hội mấy cô bạn già. Bốc Siêu cũng được bà của Ji Sung mời lại nhà ăn cùng, nhưng do hôm nay cô đã ăn quá nhiều nên đã rời lại dịp khác. Bốc Nam ở nhà học hành không hề ra trò ra trống gì cả, hỏi gì cũng không biết khiến mẹ Jong rất chi là tức giận. Ji Sung trở về nhà thấy hai người quản gia của mình đang tay trong tay thì hốt hoảng. Anh vui vẻ đi tới tư vấn tình cảm, rồi có việc nhờ cho quản gia heo. Đó là tính sổ những cô gái xấu tính đã ăn hiếp cậu và Bốc Siêu, thậm chí là cướp tiền của Bốc Siêu tận 2 lần, cùng đó là chửi thề rất điệu nghệ. Quản gia Seo chỉ với một cuộc gọi đã có thể nhờ đàn em mình truy lùng ra vị trí bọn chúng. Cả ba ra ngoài vẫn chưa ăn năn sám hối, còn hống hách chuẩn bị tư thế đánh nhau. Chỉ thấy quản gia heo hét một tiếng thất thanh thì ba đứa này lúc sau đã lặng im quỳ gối hai tay giơ lên cao. Sau đó ba đứa được đưa về nhà Ji Sung để bóc tỏi để trả nợ. Công việc trong vòng 13 ngày để có thể trả hết nợ, chửi thề trong lúc làm việc thì tăng 10 kg tỏi. Anh mong ba đứa sẽ trưởng thành thông qua việc này. Một ngày mệt mỏi đã trôi qua, nhưng khi vừa được phát lương xong thì phải cầm tiền mà trả nợ. Ở văn phòng mọi người cũng đã nghe ngóng được thông tin, Bốc Siêu đã trở thành chủ tịch của công ty. Cùng đó giám đốc của công ty chính là giám đốc Cha, còn Bốc Nam thì được gửi cho quản gia Kim dạy dỗ, nhưng ông cũng rất lực bất đồng tâm về cái trí tuệ của cậu trai trẻ này. Còn Ji Sung ngỏ lời hợp tác giữa công ty anh với công tư của Bốc Siêu. Ngoài ra anh còn chu cấp cho giám đốc Cha văn phòng lớn nhất Golai cùng với đó là đồ ăn hoàn toàn free. Cậu ôm lấy giám đốc Cha và cảm ơn anh ta vì sự hiện diện của anh làm cậu cảm thấy an toàn. Thấy cảnh thân mật này khiến anh ta cũng ngại ngùng. Sau đó Ji Sung quay về văn phòng và được mọi người chào đón nồng nhiệt. Cùng đó là sự trở lại của Bốc Siêu và giám đốc Cha. Gia đình Je Jong và Bốc Siêu cùng nhau tới nhà Ji Sung thưởng thức buổi tối. Còn nhóm học sinh báo kia thì vẫn miệt mài bóc tỏi. Khi đưa Bốc Siêu về nhà, Ji Sung đã trực tiếp cầu hôn cô bằng chiếc nhẫn kim cương chính hiệu. Điều mà anh đã từng nói rằng anh sẽ không mua cho cô đồ giả, giờ anh đã làm được. Anh kể lại hết cho cô nghe những việc mình đã làm lúc cả hai không bên nhau, khiến Bốc Siêu cảm thấy rất xúc động. Thế là hai người nhẹ nhàng trao nhau nụ hôn nồng thắm. Hôm sau theo lời chủ tịch, quản gia Kim đi tìm gương báu của Ji Sung theo lời chỉ dẫn của cậu. Nhưng khi ông ấy tới thì hoàn toàn không có nó ở đó, mà thật ra nó đang nằm trong tay giám đốc Beck. Còn Ji Sung qua thăm tiệm sách của mẹ Maji, cậu thưởng thức sô cô la mà bà ấy tặng. Thưởng thức thứ này khiến cậu nhớ lúc còn nhỏ, đã được bà ấy tặng cho cả hộp sô cô la to tướng như thế. Nhờ có nó mà cậu đã ngừng khóc vì nó rất ngon. Sau đó tên mặt sẹo đi tới nơi này và giới thiệu mình chính là trưởng phòng gu cấp dưới của giám đốc Beck. Còn ông ta bên này bắt đầu mở gương báu mà ông đã nghe lén từ Ji Sung ra. Unbox ra thì bất ngờ khi trong đó toàn những thứ linh tinh, cùng đó là cuộn băng về cha và mẹ của Ji Sung. Rồi ông được vợ mình báo có cấp dưới đến tiệm sách của bà, nghe lời này ông liền hốt hoảng tức tốc đến đó. Ông kéo hắn ta ra xe, rồi biết được số tiền ông chu cấp cho hắn đã bị một bà lão trộm mất. Còn Maji vô thức đi vào phòng bố mình rồi lấy cuộn băng này ra xem, nhưng dường như nó đã bị hư nên không tài nào xem được. Ji Sung giờ có thể tự tin mua chiếc túi hiệu lúc trước cho Bốc Siêu mà không cần nghĩ về chính sách trả góp như trước. Còn quản gia Kim đã lực bất đồng tâm khi phải tu luyện bí kíp học vấn cho Bốc Nam. Thế là cậu em được trả về nhà và bị sấy cho tỉnh người. Hai cô cậu ngủ mỗi người mỗi nơi nhưng nhắn tin rất chi là tình cảm và họ hóng chờ cho chuyến đi thực tế của văn phòng. Mọi người ai ai cũng vui tươi, Ji Sung còn flex chiếc áo số 1 cho giám đốc Cha xem. Mọi người sau đó cùng chơi trò chơi đội nào thua thì sẽ rửa chén. Giám đốc Cha chung đội với Bốc Siêu khiến Ji Sung hụt hẫng. Đầu tiên là nhảy dây, rồi đến vật tay, rồi tung hứng đá cầu. Tới màn đá cầu nhờ tài năng thiên bẩm mà Ji Sung đã phô diễn kỹ năng giúp đội mình chiến thắng.
trưởng phòng Gu được tránh tạm ở tiệm sách của vợ giám đốc Beck. Vô tình anh thám tử Nam ghé ngang khiến anh ta nghĩ rằng ông ta đã báo cảnh sát. Thế là khi giám đốc Beck tới cùng với 1 tỷ won thì anh ta đã bỏ trốn mất. Bên này anh thám tử Nam cũng mang đồ tới giúp Ji Sung và được mọi người bảo ở lại chơi cùng vì quá là đẹp trai. Rồi họ tổ chức cuộc thi Nam Vương mặt nạ và Ji Sung lại là người chiến thắng. Vì một ngày toàn nhận trái đắng khiến giám đốc Cha rất buồn. Anh lang thang một mình trong đêm nhớ lại cảnh mập mờ của đôi tình nhân kia. Những hình ảnh họ thân thiết với nhau khiến trái tim anh đau nhói. Cùng đó là những thất bại trước Ji Sung về mọi thứ. Gió hiu hiu thổi, anh bước chạy trong màn đêm, chạy đến khi mệt mà ngã xuống đất. Tự thấy rằng kẻ chiến thắng thường có tất cả. Rồi anh lặng lẽ một mình rửa bát. Trong lúc đang rửa chén mẹ anh gọi tới bắt anh đi xem mắt, vì dù sao Bok Siêu cũng đang quen cháu trai của chủ tịch Choi. Nghe lời này cứ như thêm dầu vào lửa, anh vội vã cúp máy. Rồi mọi người cùng nhau chơi trò chia phòng ngủ. Kết quả là hai đôi bạn cùng tiến giám đốc Cha và Ji Sung được ngủ cùng túp lều tranh 2 quả tim vàng. Bok Siêu có một chiếc nhẫn rất muốn tặng cho Ji Sung nhưng lại ngùng. Cô buồn bã rồi nhắn tin riêng cho anh, thế là cả hai hẹn ra ngoài gặp nhau. Vì chiếc áo đã ướt trời thì đang rất lạnh, nên dù Maji có đánh đá như nào thì cũng là một người rất tốt tính. Cô bảo Bok Siêu hãy lấy áo mình mặc và cô không bận tâm điều đấy. Nhưng điều này làm Bok Siêu vô tình trở thành nạn nhân của trưởng thành Gu bắt cóc. Anh liền gọi cho giám đốc Beck rằng mình đã bắt cóc được con gái ông ta, mong ông ta giao tiền đúng hẹn. Ji Sung vì không thấy Bok Siêu nên đã gọi cô trong màn đêm, cảm thấy việc này không ổn nên giám đốc Cha đã kêu mọi người đi tìm cô ấy. Bên này giám đốc Beck vội vã điện cho con gái mình thì được cô bắt máy. Lúc này ông liền nhận ra tên khốn đã bắt nhầm người. Nhưng bắt gò Bok Siêu làm ông ta còn lo lắng hơn và quyết sẽ bỏ tiền ra để giải cứu cô ấy. Mọi người cùng nhau kiểm tra máy quay an ninh thì thấy quả thật đã có người bắt cô ấy đi. Anh ta lúc dừng xe lại thì mới bất ngờ rằng mình đã bắt nhầm người chỉ vì chiếc áo khoác. Anh ta liền hẹn giám đốc Beck ra điểm hẹn để lấy tiền. Ông cũng đã chuẩn bị sẵn túi tiền chờ hắn. Nhưng không ngờ trên đường qua đó, do mãi chú ý Bok Siêu phía sau mà anh ta đã bị một chiếc xe khác lao tới. Ngay sau đó anh ta liền được đưa tới bệnh viện nằm bất tỉnh. Bác sĩ cho rằng anh ta sẽ bất tỉnh vĩnh viễn mà không thể tỉnh lại được. Và anh ta cũng là tên trộm vào nhà Bok Siêu và bị đánh bất tỉnh. Vì chuyện này mà một cuộc điều tra diện rộng đã diễn ra. May mắn Bok Siêu đi cùng nhưng không hề có vết thương nào nguy hiểm. Giám đốc Beck lúc này có đôi phần hối hận nhưng mọi thứ đã quá muộn màng. Bok Siêu sau đó cũng đã được đưa về nhà vì vết thương không quá nặng. Ji Sung về nhà được quản gia Kim nói về việc anh đã lái xe của giám đốc Beck rồi gặp tai nạn, khiến anh ngồi một mình tự sâu chuỗi lại hết các sự kiện và thấy có điều gì đó rất lạ ở chú ấy. Sau đó liền tới tìm giám đốc Beck vào đêm muộn. Vừa nhìn cậu ông đã hiểu và quỳ xuống ăn năn hối lỗi. Cũng chỉ vì tức giận nhất thời mà gây ra tai nạn nghiêm trọng đó, cũng vì cơ đồ ông gầy dựng mà chủ tịch lại phủi tay đi, nên ông không chịu được cục tức đó và vì việc đã sai phạm ấy, ông đã luôn sống như một kẻ tội phạm vì lúc nào cũng sợ bại lộ kế hoạch. Ông thảm thương. Ji Sung đi xuống và đỡ chú dậy. Cậu rất biết ơn vì đã chăm sóc cho bà thay bố mẹ mình, chỉ việc đó thôi đã đủ cậu bỏ qua lỗi lầm này. Ông ấy quyết định đi tự thú và đã gọi cho luật sư chuyển hết cổ phần của mình lại cho Ji Sung. Bản tính con người là vậy, khi bắt đầu biết tham lam thì gần như sẽ không biết dừng lại. Nhưng việc tự thú không dễ dàng như vậy khi lời khai của giám đốc Beck không hề trùng khớp với trưởng phòng Gu. Anh ta cho rằng ông đã ra lệnh để anh đi bắt gò Bok Siêu. Thế là ông kể chuyện này lại cho Ji Sung, anh đã chọn tin tưởng ông, đi tới tìm sách và bắt được một kẻ bám đuôi vợ của giám đốc Beck. Nhờ đó mà thu thập được hình ảnh ông ta đã đem túi tiền đến cho trưởng phòng Gu như đã hứa. Nhờ điều này mà hắn ta cũng khai rằng số tiền của mình bị một bà lão cổ mất. Rà soát khu vực này cuối cùng đã bắt được bà ấy, nhưng không có bằng chứng để buộc tội bà ta. Nhờ vào sự chân thành chất phác của Bok Siêu khi hỏi về cái chân đau cùng với 10.000 won mà cô cho bà lúc trước, điều ấy đã khiến một siêu đạo trích như bà phải dùng 1 tỷ won để đổi 10.000 won đầy ân nghĩa đó. Nhờ đó trong vali tiền có đoạn ghi âm của giám đốc Beck cho cấp dưới mình nghe. Ông chỉ muốn Ji Sung bị thương nhẹ để bà anh ấy đưa về Pháp sống và không có ý định làm quá chuyện lên. Sau sự việc này, ông cũng quyết định viết thư hối lỗi với gia đình và quyết sống một đời ẩn giật. Kho báu của Ji Sung cũng được ông ấy nhờ vợ mình cất lại chỗ cũ, nhờ đó mà cuộn băng ký ức đã vẫn còn đó. Sau đó quản gia Kim cũng tìm lại được và đưa lại nó cho chủ tịch. Thứ quan trọng với bà nội thật ra không có điều gì khác mà chính là những kỷ niệm, những khoảnh khắc vui vẻ của đứa con trai và đứa con dâu mình, và giọng nói của chúng chính là kho báu đối với bà. Ji Sung khi về nhà đã mua cho bà mình một đôi giày màu đỏ bằng số tiền tự mình kiếm được. Bà rất vui khi đứa cháu trai mình đã lớn khôn như này. Ngày hôm sau trong lúc bữa sáng đã được dọn mà vẫn chưa thấy bà mình xuống. Ji Sung vội vã chạy lên phòng bà mình. Bà vẫn nằm đó nhưng không hề trả lời lại. Ji Sung nhìn hình ảnh này đã biết bà đã rời đi. Mọi người ai cũng khóc đầy đau thương khi chủ tịch ôn hòa, Diệu Hiền đã rời đi. Còn Ji Sung thì cũng đã mất đi người bà yêu quý mình nhất, người xem cậu là cục vàng và là cả thế giới đối với bà. Ji Sung cùng Bok Siêu vào một chiều tà đến thăm bà nội, cô chủ động nắm tay để động viên anh. Những hình ảnh về người bà hiện về trong đầu anh, lý do bà anh luôn mang giày cao gót dù nó đau chân là bởi vì bà luôn muốn được sống thật trẻ trung, đó là thái độ của bà đối với cuộc sống này. Khi bà mang giày cao gót đỏ, dáng đi bà sẽ trở nên thẳng hơn và dáng đi của bà sẽ trở nên đầy sức sống. Có lẽ bà của Ji Sung sẽ mãi bước đi dạo như thế không dừng lại và Ji Sung chính là động lực để bà bước tiếp. Con người chỉ thật sự mất đi nếu như chúng ta thật sự quên mất đi học, họ sẽ sống trong tim ta nếu ta vẫn còn nhớ tới họ. Chuyện buồn đã qua, chuyện vui sau đó đã đến.
Một sinh mệnh mới được sinh ra trong ngôi nhà này, khi quản gia Heo đã có con với quản gia Kim dù vẫn chưa được cầu hôn. Còn Bok Siêu thì vẫn thích ở căn phòng gác mái cùng em trai của mình dù Ji Sung đã cố khuyên về sống cùng anh. Ji Y Sung ở nhà được quản gia cho xem lại bộ phim tài liệu lúc trước, giờ họ mới nhận ra cô gái với nụ cười tươi như hoa đó chính là Bok Siêu. Cũng nhờ vậy mà cậu luôn cảm thấy cô ấy luôn rất quen thuộc. Ngày hôm sau, giám đốc Cha quay lại trở thành giám đốc điều hành, sự đẹp trai của anh ta khiến nhân viên nữ điên đảo. Maji thấy vẻ đẹp này cũng không hiểu sao anh ta tại sao lại đẹp trai đến thế. Cô bất giác cười vô tri, cảm thấy có khi bản thân vẫn còn thích cha Jong Won. Ji Sung cùng Bok Siêu ngồi một góc thưởng thức cà phê pha giống như hình ảnh thuở ban đầu của hai người họ. Giờ đây tại nơi này trí nhớ của anh đã thật sự trở lại, định ôm cô vào lòng nhưng cô ngại ngùng bỏ đi. Rồi anh vào văn phòng pha cà phê cho tất cả mọi người. Bù lại thì giám đốc Cha giờ cả trăm công nghìn việc khi đã được thăng tiến lên một cương vị mới. Rồi anh hẹn Bok Siêu đi dạo bên ngoài, rồi tặng cô món quà. Anh mong rằng dù sau này có ra sao thì anh đây vẫn sẽ là người đối tốt với cô. Ở nhà, quản gia Kim cũng đã chính thức cầu hôn quản gia Heo một cách chân thành và lãng mạn. Bố mẹ của Jong Won cũng dọn về sống cùng anh, họ quyết định sẽ sống cho tới khi nào anh kết hôn thì họ mới rời đi. Mẹ anh liền muốn đi vào nấu mì vì dù sao chồng bà cũng đã khiêng đồ nặng, nhưng bà lại đem ra siro mận đỗ vào khiến người chồng mất quyền kiểm soát mà quát. Mong bà sau này không được đem siro mận vào khu bếp của ông. Lần đầu bị chồng quát như thế, bà liền giận dỗi xách vali rời đi trong đêm. Mà đêm tối thanh tịnh này thì bà chỉ biết ghé nhà của người bạn già. Thế là hội ba chị em, bộ ba tam tấu được tụ họp lại và cùng nhau chơi rất vui vẻ. Cuối cùng sau bao nhiêu chờ đợi thì lễ cưới cũng đã được diễn ra, các bà mẹ đã diện lên những bộ đồ đẹp nhất tất bật chuẩn bị từ sớm. Ba của giám đốc Cha cũng tới, ông nhìn vợ mình rồi liền tiến tới xin lỗi, cùng đó là thả tim rất là trendy. Giám đốc Cha, một người cuồng kính thời trang, đã tặng một cặp kính đôi làm quà. Còn anh In Seong đã tặng họ đèn tâm trạng đúng với cách anh ta làm náo nhiệt khi anh có mặt. Sau đó thám tử Nam cũng tới đây cùng với một chậu cây cảnh làm quà, một anh chàng khỏe mạnh và luôn tinh tế trong mọi việc. Cuối cùng lễ cưới đã được diễn ra, quản gia Heo xinh đẹp trong bộ váy cưới sánh đôi cùng với quản gia Kim. Maji, người có ám ảnh với mùi hương nên đã tặng cho đôi này một máy khuếch tán mùi hương xịn nhất. Còn thiên thần không cánh của Ji Sung đã tặng phiếu giảm giá không giới hạn thời gian cho họ. Và dĩ nhiên ông Hoàng mua sắm Louis đã tặng cho quản gia của mình một chiếc xe hơi để ông tiện đưa vợ mình đi du hí. Sau đó là màn quang hoa cưới, bất ngờ người bắt được chính là mẹ của anh In Jong. Maji khi nghe lời khuyên từ hai người mình từng yêu nên giờ đã dám thổ lộ tình cảm thật lòng với giám đốc Cha. Ngược lại, anh In Jong đã được Ji Sung khuyên nhủ rằng cô ấy đã cố đối tượng thích đó chính giám đốc Cha. Anh không muốn người anh cưu mang mình lại sống trong ảo tưởng phũ phàng. Cứ thế tối đó In Jong đã khóc rất nhiều vì chuyện tình. Hôm sau, giám đốc Cha vô tình đã gặp được ý trung nhân của đời mình, khi cô ấy cũng là một cô gái bán nhân sâm và cô ấy không muốn bán nó mà chỉ muốn ký hợp đồng với công ty của anh. Khi cô ấy giới thiệu tên mình thì giám đốc Cha cũng đã gạt đi tình đơn phương của mình sang một bên. Sau khi xem xong cuộn băng mà mẹ Maji đưa cho mình, Ji Sung quyết định dẫn Bok Siêu đi xem cùng anh ở rạp phim trên màn ảnh rộng. Đôi khi có những cuộc gặp mặt ta tưởng rằng chỉ là vô tình nhưng hóa ra nó lại là định mệnh. Vào ngày mà công ty Go Live quay số hộp nhạc bản giới hạn thì bất ngờ ba mẹ Bok Siêu chính là người đã được phần quà đó. Cô bật khóc khi thấy ba và mẹ mình đang nhìn cô với một nụ cười rất tươi tắn. Và cái ngày mà Ji Sung ngồi khóc vì không có hộp nhạc cũng chính là Bok Siêu đã đi tới tặng nó cho anh. Quả đúng với câu nói triệu hạt mưa rơi không hạt nào rơi nhầm chỗ, người đến với ta không ai là ngẫu nhiên. Ji Sung lấy ra chiếc hộp nhạc có tên của cô bên dưới rồi trao cho cô. Người mà anh trân quý trong gương kho báu hóa ra lại chính là Go Bok Siêu. Hai người cùng nhau trở về căn gác cũ và trao nhau nụ hôn. Chắc rằng trong mỗi trong ta ai cũng muốn yêu và được yêu một cách nồng cháy và lãng lạn như thế. Hãy đừng lo sợ, rồi một ngày các bạn cũng sẽ tìm được ý trung nhân của mình như Ji Sung hay Bok Siêu mà thôi. Vì Thượng Đế sẽ không bỏ rơi bất kỳ người nào tử tế và đối đáp người khác với trái tim đầy ấm áp và sự chân thành. Được rồi, bộ phim đến đây là kết thúc. Các bạn bỏ ra 3 giây đăng ký kênh để ủng hộ chúng mình nha. Cảm ơn các bạn đã đón xem kênh của chúng mình. Hẹn gặp lại mọi người trong bộ phim tiếp theo. Tập hôm nay đến đây là hết mất rồi. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Còn giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.